I wanted to discuss extremely important subjects of the future. Và ngày hôm nay tôi sẽ muốn thảo luận với mọi người một trong những cái cực kỳ quan trọng ở trong tương lai. I think that this particular topics will actually affect how the economy will grow, how your organization would be, and personally, how do you would face with anything that will come. Và cái này nó sẽ quyết định được tương lai của các bạn như thế nào, nó quyết định được cái tổ chức của các bạn như thế nào, và nó quyết định rằng chúng ta sẽ đối mặt với cái gì. And I believe that particularly the futures of Vietnam, in my opinion, has a lot to do with leaderships. Đối với trong quan niệm của tôi ấy, là cái tương lai của Việt Nam sẽ có rất nhiều thứ phải làm với cái kỹ năng lãnh đạo. I believe that the business leaderships will also determine how strong the economies will become. Và cái kỹ năng lãnh đạo trong kinh doanh nó sẽ quyết định rằng cái nền kinh tế của chúng ta nó sẽ mạnh mẽ đến mức nào. You look at the diversities or the differences of population now in Vietnam. Các bạn nhìn vào cái sự khác nhau, cái sự đa dạng trong nền kinh tế, trong cái độ tuổi ở Việt Nam. You know that a big part of your young people. Các bạn có biết được rằng là một phần lớn trong số đó là những cái người trẻ. We call them the millennial kids. Millennial is the one generation of young people that are exposed to the world of internet. Và chúng ta gọi là millennial kids, có nghĩa là những cái người trẻ mà có thể sẵn sàng tiếp xúc với công nghệ, thời đại công nghệ thông tin. Yeah, the millennials are very different these days. They behave differently. They are exposed to things very differently, and they are very, very smart. Và những cái người đấy, người ta có những cái cách tiếp cận riêng của họ, người ta học một cách khác đi và họ cực kỳ là thông minh. Yeah, so the fact is this, that because the people are very smart these days at a younger age, we always face with what we call the wall of talents. Và bây giờ bởi vì là mọi người quá là thông minh, thế nên bây giờ chúng ta phải đối mặt với một cái gọi là thế giới của những cái nhân tài. Because most of these people are very, very talented. Bởi vì hầu hết ý là họ cực kỳ là tài năng. You know, when I look at a lot of young people, universities and all that, I see them, every one of them are really, really smart, talented, and they are very, very good at responding to us in the most intelligent way. Và khi mà tôi nhìn vào các trường đại học ấy, thì tôi thấy rằng cực kỳ là nhiều những cái người thông minh, và cái sự phản hồi của người ta ấy, đối với chúng ta cực kỳ là thông minh theo những cái cách khác nhau. And you know that because your countries are emerging economies. Và cái đất nước của chúng ta là cái nền kinh tế đang phát triển. Your war situations were like not too long ago in 1975, no? Vậy thì in 1975, you ended up with a war, the Vietnam War. Vậy thì ở trong cái năm 1975 á, là các bạn cũng đã có một cái cuộc chiến tranh. So this whole senior people, they are exposed to the war. Vậy thì đối với những cái người mà người ta tiếp xúc với cái chiến tranh á, and of course I believe that these generations of people are also very rich. Tôi cũng biết được rằng là cái thế hệ người đó người ta cũng cực kỳ là giàu bây giờ. So can you imagine that leaderships of that kind versus the young one that are coming up? Và hãy thử tưởng tượng rằng cái sự lãnh đạo của cái nhóm người đấy so với cái nhóm người trẻ. So the wall of talents are very different. Thế nên là bây giờ cái thế giới của tài năng nó cực kỳ là khác nhau. Because the old ones, they are all very traditional. They are probably because of their exposure, they look at things very differently. Và bởi vì rằng là cái thế hệ kia ấy, người ta đã già rồi, cái thứ mà người ta tiếp cận nó khác, thế nên là cái sự lãnh đạo của người ta nó cũng khác. I met a lot of very successful businessmen in Vietnam. They are very senior. Và tôi nhìn thấy rất nhiều những cái người thành công ở Việt Nam ấy. I found that a lot of them are very, very focused on, you know, when they get things done, they get things done through relationships. Rất nhiều người trong số họ khi mà họ muốn làm cái thứ gì đó thì họ muốn làm cho nó xong thông qua cái mối quan hệ. Their world are very much nothing but relationship. Và cái thế giới ấy, nó không có cái gì khác, nó không có những cái thứ mà chúng ta cần thiết, nhưng mà nó phải là tập trung vào cái mối quan hệ á. So their focus are very counselor, their focus are very relationship. But the younger ones, their focus are, hey, hello, the knowledge, do you have the knowledge to lead me or not? Do you get the knowledge to convince me that
I can follow you. Vậy thì cái thế hệ già ấy, người ta tập trung vào chỉ có mối quan hệ của tôi, và thường là người ta sẽ tiếp xúc theo kiểu là nhà tư vấn. Nhưng mà cái thế hệ trẻ thì người ta sẽ tập trung hơn vào kỹ năng, tập trung hơn vào kiến thức. Khi mà một người lãnh đạo thì người ta luôn nói rằng này, bạn có cái kỹ năng để lãnh đạo tôi hay không? Bạn có đủ những cái kiến thức để có thể lãnh đạo tôi hay là không? So I found that the two big gaps between the older generations and the millennial, the younger ones, has got a very, very big, interesting, what we call the talent gaps. Vậy thì tôi mới nhận thấy một điều rằng giữa những cái người mà truyền thống với cái người mà millennial, có nghĩa là những cái người trẻ bây giờ ấy, nó có một cái khoảng cách về tài năng. So it come to a situation that learning obviously is a very, very critical factors to success. Vậy thì nó đến một cái trường hợp, nó đến một cái lúc mà cái phần về học tập ấy, nó cực kỳ là rõ ràng là một trong những cái yếu tố quan trọng để thành công. So learning, what is learning in this case, no? Và ở trong cái trường hợp này thì học tập nó là cái gì? It's really the awareness. Đó chính là cái sự nhận thức. First is that do we even recognize who we are, what we are short of? Đầu tiên nên là chúng ta liệu có đủ nhận thức được là chúng ta là ai, chúng ta đang ở đâu, chúng ta là cái kiểu nào. In both generations. Ở cả hai cái thế hệ. Alright, remember the war out there in the talent, that when we recruit people and when we attract people as a leader, it's going to be really, really different. Và ở trong hai cái thế giới khác nhau, trong hai cái thế hệ khác nhau như thế, cái cách mà chúng ta tuyển người, cái cách mà chúng ta lãnh đạo ấy cực kỳ là khác nhau. When our investors are very senior, old-time businessmen, when our investors, our business partner, they are very senior. Vậy thì khi mà những cái người nhà đầu tư hoặc là những cái người mà ông chủ của chúng ta, người ta đi theo cái sự truyền thống ấy. Yeah, the way we deal with these investors in the most traditional way, particularly in Vietnam, we got to really, really understand how we can bring the gap of talents from the young ones and work together with the older one in this case. Vậy thì khi mà chúng ta phải tiếp xúc với những cái người như thế, chúng ta phải học cái cách làm như thế nào để có thể bỏ được cái khoảng trống về tài năng đi, rằng là làm như thế nào để có thể là bỏ cái đấy đi để làm việc với những cái thế hệ già hơn. So the question is, how do we deal with this whole consistent change, the demands? Vậy thì làm như thế nào để chúng ta có thể chúng ta có thể là chấp nhận được tất cả những cái sự thay đổi đó, đấy chính là những cái nhu cầu. You know that today in the world, changes are like every minute, every seconds. Ở ngày nay thế giới thay đổi từng phút, từng giờ. I'm in Vietnam right now. Và bây giờ tôi đang ở Việt Nam. I noticed that sometimes regular changes is like every other day, the government will roll out new things very immediately. Và thực sự ngày nay ấy, những cái người ở bên chính phủ người ta cũng đưa ra những cái thứ mới cực kỳ là nhanh chóng. Especially in the COVID crisis like this. Đặc biệt là ở trong cái thời điểm Covid như bây giờ. You stop work means you stop work. Có nghĩa bạn dừng làm việc, có nghĩa là bạn dừng làm việc. You can't go out means you can't go out. Bạn không ra ngoài có nghĩa là bạn không được ra ngoài. Police is all over the shop to make sure that we don't do silly things, no? Và những cái người cảnh sát ấy thì luôn luôn ở ngoài đó để đảm bảo rằng chúng ta không làm những cái điều ngu ngốc. The world of technology also creates a lot of change every day. Cái công nghệ nó cũng thay đổi rất là nhiều thứ trong cuộc sống của chúng ta. Why we access to information very immediately nowadays? Cái cách mà chúng ta tiếp cận với công nghệ một cách cực kỳ là nhanh chóng ngày nay. Just Google. Chỉ cần Google mà thôi. And the other thing is that technology, right? Và technology, AI. Một cái quan trọng nữa đó chính là công nghệ trí tuệ nhân tạo. Today we are already talking about technology 4.0. Ngày nay chúng ta đã nói chuyện với nhau về cái công nghệ 4.0 rồi. Today we are no more talking about fiat paper money. Và bây giờ mình không có nói chuyện nhiều với nhau về cái tiền giấy nữa. The world are moving into everything are virtual, everything is digital. Bây giờ tất cả mọi thứ nó đều là ảo rồi, tất cả mọi thứ nó đều là kỹ thuật số hết rồi. You know that in China, when I was there to buy something from the roadside people, Và ở Trung Quốc ấy,
Khi mà tôi chuẩn bị để tôi mua cái gì đó từ những cái người bán hàng, Even the old lady will ask you for digital currencies. và kể cả là đi trên đường mà xong cái người mà người ta già lắm thì người ta cũng hỏi bạn là bạn có trả được tiền kỹ thuật số không? Alipay, WeChat Pay and all that, no? Alipay hoặc là WeChat Pay. They don't collect from me cash anymore. Người ta không có thu tiền mặt từ tôi nữa. So changes is so rapid, so fast. Vậy thì bây giờ cái sự thay đổi ấy nó cực kỳ là nhanh chóng. AI is going to change the way we behave too. Và cái trí tuệ nhân tạo ấy nó cũng thay đổi cái cách mà chúng ta tiếp cận nữa. So learning is also very different these days. Vậy thì cái vấn đề về học tập nó cực kỳ là khác ngày nay. So look here, ladies and gentlemen, I have spoke about a lot of random things. Và thưa quý vị và các bạn, tôi nãy giờ tôi cũng khá nói về rất là nhiều những cái thứ một cách ngẫu nhiên. What it is important is that what I'm trying to say is this, that leadership on the 21st century is really the key to what is going to happen. Và cái kỹ năng lãnh đạo ở trong cái thế kỷ 21 ấy là những cái thứ gì mà tôi cố gắng để nói rằng là nó là một thứ cực kỳ quan trọng. So let's spend today talking about this systems of leadership. Vậy thì hãy dành một cái thời gian trong ngày hôm nay để nói về cái hệ thống của lãnh đạo. But when we talk about leadership, we are talking about just one of the very important soft skills. Và khi mà chúng ta nói về cái kỹ năng lãnh đạo ấy, thì đây chính là một cái kỹ năng mềm. Yeah. So let's look at most important. What are the soft skills that we need to master in the future? Đâu là những cái kỹ năng mềm mà chúng ta cần phải cực kỳ là giỏi ở trong tương lai? Yeah. I'm going to show you these 7 critical soft skills that I have developed and I single out that is important for the 21st century. Tôi sẽ chia sẻ cho các bạn về 7 cái kỹ năng mềm và tôi đã phát triển nó và tôi nghĩ rằng nó cực kỳ quan trọng cho cái thế kỷ 21. All right. So I'm going to go through this because I know that some of you all know this, but I also believe that not many of you all don't know this metric that is also in the STM report. Và tôi biết được rằng rất là nhiều người trong số các bạn đã biết cái này rồi, nhưng mà tôi cũng biết rằng nhiều người trong số các bạn chưa biết. Nhưng mà nếu mà các bạn để ý khi mà mình làm cái bài báo cáo STM ấy thì nó cũng sẽ có cái phần này. And you are aware that I focus a lot on application. Và các bạn cũng để ý một điều rằng là tôi tập trung rất là nhiều về cái phần ứng dụng. Yeah. So now let's start with the foundations of all soft skills has got to be self-motivation skill. Và cái nền tảng của tất cả những cái kỹ năng ấy nó là cái kỹ năng tự tạo động lực cho bản thân. Yeah. Why self-motivation is important? Vậy thì tại sao cái kỹ năng tự tạo động lực nó lại quan trọng? Because if we are not self-motivated, we cannot do anything and everything. Bởi vì nếu mà chúng ta không có tạo động lực thì chúng ta không thể làm bất cứ cái thứ gì. If we don't know how to push ourselves every day to get results, we will never get results. Nếu mà chúng ta không có thúc đẩy bản thân mỗi ngày để đạt được cái kết quả ấy, thì chúng ta không bao giờ đạt được kết quả cả. Yeah, you know what is motivation? Vậy thì các bạn có biết được rằng là motivation, động lực là cái gì không? The motive is so important, right? We discussed about that. Chúng ta cũng đã thảo luận về cái này rồi. Cái phần đầu tiên là motive, là động cơ. Making sure that we take actions with a very clear, with very good discipline. Và cái động cơ nó cực kỳ quan trọng. Nó đảm bảo rằng là chúng ta sẽ hành động với một cái sự kỷ luật. And in today, seriously, I feel that if you are not strong to self-motivate yourself, not strong enough to have this whole energy in you to face up to the world, it's very difficult to succeed. Nếu mà ngày nay các bạn mà không có đủ cái năng lượng, không có đủ cái có thể tự tạo động lực cho bản thân để mình có thể đối mặt với ngoài thế giới ấy, thì nó cực kỳ là khó để có thể thành công. The demand for us to be very motivated every day is even more. Và những cái nhu cầu để chúng ta tự tạo động lực cho bản thân mỗi ngày nó còn nhiều hơn nữa. Because I was talking about the talent war, the changes, the technology informations, and the demands to learn how to change every day. Bởi vì tôi đã từng nói về rằng là cái thế giới của toàn những cái nhân tài, những cái công nghệ thông tin, tất cả những cái đó nó làm nên rất là nhiều những cái sự thay đổi. And remember, in the heart of everything, all right, it is really about communication. Và ngoài kỹ năng tự tạo động lực ra, ở trong cái trái tim ấy, ở trong cái phần mà quan trọng nhất của tất cả mọi thứ ấy, nó chính là cái kỹ năng giao tiếp. What we learned about communication, I believe in the past,
it's easy. Và tôi nghĩ rằng là những cái gì mà các bạn đã học về cái kỹ năng giao tiếp ở trong quá khứ nó là một cách dễ dàng. When I say it is easy, you can Google, you can find out all sorts of communication strategy. Khi mà tôi nói là dễ, bởi vì khi mà các bạn Google nó cực kỳ là dễ cho chúng ta tìm được những cái chiến lược để có thể giao tiếp. But I keep saying that actually communication with the right mindset and a very clear objective to me is very important. Nhưng mà tôi nói rằng là cái kỹ năng giao tiếp với một cái tư duy đúng đắn và một cái mục tiêu cụ thể là cực kỳ quan trọng. We must be able to set the right kind of mindset and communicate very clearly with the objective that you want to achieve. Chúng ta cần phải làm như thế nào để có thể thiết lập một cái kiểu tư duy và làm việc để hướng tới cái mục tiêu mà chúng ta đã thiết lập sẵn. As long as you communicate with an objective, it's technically what we call selling. Và miễn là chúng ta giao tiếp với một cái mục tiêu nhất định ấy, thì nói một cách cơ bản nó chính là bán hàng. So it is important to be very clear with your mindset and your objective when we communicate. Vậy thì nó cực kỳ là quan trọng nếu mà chúng ta cần phải là rõ ràng bằng cái tư duy và cái mục tiêu của chúng ta giao tiếp. And in this case, you notice that EQ, emotional intelligence, is important. Và ở trong cái trường hợp đó thì các bạn mới nhận ra một điều rằng EQ là cái trí tuệ cảm xúc ấy là cực kỳ quan trọng. When we're talking about mindset in communication, Khi mà chúng ta nói chuyện về tư duy ở trong giao tiếp, what it means is that you got to have the emotional intelligence in communicating with people. có nghĩa rằng chúng ta có những cái trí tuệ cảm xúc khi mà chúng ta giao tiếp với người khác. What is your emotional intelligence? Vậy thì đâu là cái trí tuệ cảm xúc của các bạn? It is really our emotion when we respond to people and when we respond to a situation. Đó chính là cái cảm xúc của chúng ta khi mà chúng ta phản hồi với con người và chúng ta phản hồi với tình huống. And the way we manage our emotions. Và cái cách mà chúng ta quản lý được cái cảm xúc của mình. Right, that's what I meant by the emotion, the mindset when we communicate. Thì đấy là những cái gì mà tôi muốn nhắc đến về cái tư duy. And like I say that the outcome that you communicate will always down to the way your selling skill is about. Và tất cả những cái đó nó đều là cái kỹ năng giao tiếp của chúng ta là cái gì. With this in mind, you notice that when we leaderships is really all about communicating your message to people. Và ở đây ấy, có nghĩa rằng là làm như thế nào để chúng ta có thể giao tiếp được cái thông điệp của chúng ta cho người khác. The question right now is communications. When I talk about selling, Thì bây giờ ấy, khi mà chúng ta nói về cái kỹ năng giao tiếp, khi mà chúng ta nói về bán hàng á, I spoke about transactional way of communicating, remember? thì hãy nhớ rằng tôi nói về những cái cách mà chúng ta có cái cách giao tiếp một cách giao dịch. The three models of transactional based selling and communication. Chúng ta có 3 cái cách khác nhau ở trong cái phương thức là giao dịch. So it brings me to a very, very important words that I used yesterday. Và nó sẽ là hướng dẫn đưa tôi về những cái từ như là hôm qua tôi đã sử dụng. The argument is whether is selling or communication manipulative. Is selling manipulative? Vậy thì như là hôm qua là tôi đã sử dụng một cái từ rằng là bán hàng thao túng. Yes, because when it comes to transactional way of selling, because your intention is to get result. Bởi vì rằng là tại sao khi mà chúng ta nói rằng là chúng ta bán hàng theo cái kiểu giao dịch ấy, thì cái kết quả của các bạn là cái quan trọng. Because we want result. Bởi vì chúng ta muốn cái kết quả mà. We control the way we talk. Thế nên là chúng ta mới kiểm soát được cái cách mà chúng ta nói. We learn about the skill, questioning skill that leads to a yes. Và chúng ta có thể là kiểm soát được tất cả những cái kỹ năng để có thể là hướng tới những câu trả lời có. Like the hunters. Như là cái người thợ săn. The painters and the actors. Và cái người họa sĩ và người diễn viên. The way they communicate, only one thing will happen at the end is result. Và những cái thứ mà họ giao tiếp ấy, nó chỉ là một cái thứ thôi cho đến cuối cùng, đó chính là cái kết quả. So that's the reason why selling to a large extent is manipulative. That is the reason why we are learning all the techniques. Thế nên là khi mà tôi nói rằng là bán hàng là thao túng ấy, có nghĩa rằng là cái người bán hàng là cái người kiểm soát, thì đấy là những cái khi mà chúng ta nói về những cái người bán hàng theo kiểu giao dịch. The techniques to stay in control. Thì đấy chính là những cái kỹ thuật để có thể tập trung. The step by step to lead
the buyer to buy from us. Đấy là từng bước một để có thể dẫn đến cái người mua hàng mua của chúng ta. So that's the reason why I felt that selling becomes manipulative. Thế nên là đấy là lý do tại sao mà tôi nói rằng bán hàng ấy thì nó theo cái kiểu từ thao You túng. you try to control the outcome. Chúng ta cố gắng để có thể kiểm soát được cái đầu ra. You lead the buyer to a point where they give you the result or for you to achieve the outcome. Và chúng ta dẫn dắt cái người khách hàng của mình để khiến cho họ đưa ra một cái đầu ra, đưa cho một cái kết quả nhất định. That is the reason why when you read a lot of books will tell you non-manipulative selling, consultative selling, relationship selling, high trust selling. These are what we call the relationship or the consultative selling model. Thì như là chúng ta đọc rất là nhiều những cái cuốn sách ấy, thì những cái cuốn sách đấy nó sẽ nói cho chúng ta rằng là đừng có bán hàng theo kiểu thao túng, đừng có bán hàng theo kiểu là giao dịch, hãy phải bán hàng theo kiểu mối quan hệ, phải bán hàng theo cái kiểu mà tư vấn đi. The three consultative selling methods are remember the counselor, the architects, and the farmer. Hãy nhớ rằng chúng ta có 3 cái kiểu bán hàng theo kiểu tư vấn, đó chính là hình mẫu, nhà tư vấn, kiến trúc sư và nông dân. So in the world of business where every day is all about result, you realize that actually selling to a large extent is more manipulative. Và cái ngày nay ở trong cái thế giới thay đổi, phải bán hàng cho đến cái mức mà không bán được nữa, bán hàng cho đến cái bước cuối cùng thì thôi, thì đấy nó mới chính là cái đỉnh cao của thao túng. That was the reason why we spend days talking about the 6 models of communication. Đấy là lý do tại sao chúng ta dành một ngày ra để chúng ta nói về những cái cách khác nhau The ở way- trong giao tiếp. The first three model is very result orientated. You want to get straight to getting results. 3 cái kiểu bán hàng đầu tiên ấy nó cực kỳ là tập trung vào cái kết quả. The other three methods are very slow, easy because it takes time to build trust. Và 3 cái kiểu cuối cùng ấy nó không có nó sẽ chậm rãi hơn, bởi vì nó cần thời gian để có thể xây dựng cái sự tin tưởng. And today, if I ask you, what is the psychology of people buying? Vậy thì ngày hôm nay nếu mà tôi hỏi các bạn rằng là đâu là tâm lý của mọi người khi mua hàng, There are only two ways. thì nó chỉ có 2 cách mà thôi. People buy from you because of greed. Người ta mua hàng từ bạn bởi vì là cái lòng tham. People buy from you because they love. Và mọi người mua hàng từ bạn bởi vì là người ta có cái tình yêu. So if today I ask you, which is the best way that people will respond to you when you sell to them? Vậy thì ngày nay nếu mà tôi hỏi bạn rằng đâu là cái cách mà mọi người sẽ phản hồi với bạn khi mà bạn bán hàng cho họ, You will say, you agree with me that people buy easier because of greed. và các bạn sẽ nói rằng ngày nay người ta sẽ mua dễ hơn bởi vì cái lòng tham. So yes, we got to understand that to a large extent, selling, if you want result, becomes quite manipulative. Và hãy nhớ rằng nếu mà chúng ta muốn đạt được cái kết quả mà chúng ta đạt được kết quả cuối Then- cùng ấy, thì chúng ta cần phải là bán hàng thao túng. That brings me to leadership soft skill. Thì nó sẽ đưa tôi đến những cái kỹ năng của lãnh đạo. You know that you need to, in everything that we do, it happens with people. So communication, same thing as leader. Vậy thì tất cả những cái gì mà chúng ta làm ấy thì chúng ta đều phải làm với con người. Nó giống như kiểu là lãnh đạo cũng như thế. You know that in the 21st century, Và ở trong cái thế kỷ 21, leaders is even more important to be self-aware. và cái kỹ năng lãnh đạo ấy, những cái người lãnh đạo ấy, người ta còn quan trọng hơn khi mà chúng ta nhận được cái sự nhận thức bản thân. We need to be so aware so that we know what to deal and how to deal with the people around or a situation. Chúng ta cần phải biết rằng là chúng ta cần phải tự nhận thức được, từ đó để chúng ta mới có thể là phản hồi, chúng ta mới có thể là đối phó với những cái tình huống và con người xung quanh. Leader in the future, leader of course in any way have got to sell even more. Và những cái người leader ấy, ở trong tương lai hay ở bằng bất cứ cách nào đi chăng nữa, họ còn phải bán nhiều hơn nữa. Yeah, leaders of the future dare to be different. Cái người leader của tương lai, người ta dám làm những cái điều khác biệt. Because everything that we do, it's all about, because of everything is new, we need to be able to dare to challenge and try to be different. Bởi vì rằng là cái thế giới nó luôn luôn thay đổi, có những cái thứ mới sẽ đến, thế nên chúng ta luôn luôn phải sẵn sàng, chúng ta phải dám thay đổi và dám thử thách. And I really feel that leaders of the future, it is even more important to be themselves. Và tôi cũng quan niệm rằng là cái người lãnh đạo của cái thế kỷ mới nó còn quan trọng hơn khi mà người ta là chính mình. Whether you're strong, your strength, your weaknesses,
Alright, your X factors must be very clear to people around you. Và những cái điểm mạnh, điểm yếu, cơ hội cũng như là những cái thách thức của các bạn ấy, nó phải cực kỳ là rõ ràng với mọi người xung quanh các bạn. And leaders of the future needed to be even more positive now. Và đặc biệt là như người lãnh đạo của cái thế kỷ mới thì người ta cần thiết phải trở nên là tích cực hơn. And you realize that leaders will make a lot of changes to what is going to come in your economy, in the people that they follows. You know, when I say that when you follow the wrong leader, you get you to nowhere. Và khi mà cái nền kinh tế nó như bây giờ thì cái tầm quan trọng của cái người leader nó càng quan trọng hơn, và cái người leader người ta sẽ quyết định cái số phận của những cái người follow mình. So yes, leaders really shall even more communicate. Và tất nhiên đó chính là cái người lãnh đạo ấy, nhiều khi người ta còn phải thực hành cái kỹ năng giao tiếp một cách là nhiều hơn, kỹ năng bán hàng nhiều hơn nữa. We learn communication. Chúng ta học những cái kỹ năng giao tiếp To be able to teamwork with people. để có thể làm việc nhóm với người khác. I feel that team working today is about just working with people, right? Và cái việc là làm việc nhóm ngày nay nó không chỉ là làm việc với những cái người ở trong đội nhóm của mình. I think team working skills is able to be teamwork skill this day is about team working ourselves upstream. Và cái việc mà làm việc nhóm ngày nay là tôi nghĩ nó còn quan trọng hơn khi mà chúng ta có thể làm việc nhóm với những cái người cấp trên, với những cái người mà cao hơn mình. Teamwork upstream means working with people that are better than you, more talented than you. Cái làm việc nhóm đối với những cái người ở bên trên ấy có nghĩa rằng là chúng ta làm việc với những cái người mà giỏi hơn chúng ta. Teamwork with people that are more powerful than you. Và làm việc với những cái người mà người ta mạnh mẽ hơn chúng ta. Like your boss. Giống như kiểu là cái người like cấp trên, ông influencer. chủ của các bạn, hoặc là những cái người mà có sức ảnh hưởng. Yeah, team working with your customer is even more important because they are the one that pays you money. Và làm việc nhóm với những cái người khách hàng của mình ấy, thậm chí nó còn quan trọng hơn nữa, bởi vì người ta là những cái người mà trả tiền cho mình. So the 21st century skills of team working is very critical. Thế nên là ở trong cái thế kỷ 21, kỹ năng làm việc nhóm là kỹ năng cực kỳ quan trọng. And you know of the information technology. Và các bạn có biết rằng cái thời đại của công nghệ thông tin, we have to make decision every now and then. Chúng ta cần phải ra được cái quyết định. Decisions got to be made and got to be made very accurately. Và nó cần được quyết định và nó phải được quyết định một cách chính xác. That is the reason why critical thinking is very important. Thế nên là cái kỹ năng tư duy phản biện đấy cực kỳ là quan trọng. How do we make use of information? Làm như thế nào để chúng ta có thể sử dụng được những cái thông tin một cách triệt để? Go through a thinking process. Làm như thế nào để chúng ta đi qua được cái quá trình suy nghĩ? Solve problem. Và chúng ta giải quyết vấn đề. If you don't, you know that today how good you are as a leader is how well and how fast you solve problem. Và ngày nay cái người leader tốt ấy là những cái người mà các bạn sẽ ra được những cái quyết định tốt và quyết định nhanh chóng. And I think that this is a very critical soft skills that is happening in Vietnam. Và tôi cũng tin được rằng là đây là một trong những cái kỹ năng quan trọng nhất của những cái thế kỷ mới ở Việt Nam. I have personally come across many leaders. Tôi đã từng đi qua và nói chuyện với rất là nhiều những người leader. They all appear to be very strong leaders. Người ta đều là những cái người leader cực kỳ là mạnh mẽ. They talk about vision. Người ta nói về tầm nhìn. They talk about money. Người ta nói về tiền. But when problems come, nhưng mà khi mà cái vấn đề nó đến, all run away. Thì tất cả họ đều chạy đi. And those that are not running away, I ask them, how do you solve problem? Vậy thì còn một số người ta không chạy khỏi vấn đề thì tôi mới hỏi họ rằng là họ giải quyết vấn đề như thế nào? What information you base off to solve the problem? Đâu là những cái thông tin mà các bạn dựa vào để có thể giải quyết vấn đề? I felt that a lot of them use their past experiences. Và tôi nhận thấy một điều rằng rất là nhiều người trong số họ, người ta sử dụng những cái kinh nghiệm ở trong quá khứ. And today's solving problem has got nothing to do with past experiences. Và ngày nay khi mà chúng ta ra quyết định thì nó không còn là dựa trên những cái gì ở trong quá khứ nữa. Yes, your success of the past is important. It gives you wisdom. Và cái sự thành công ở trong quá khứ của các bạn ấy nó là cái quan trọng, bởi vì nó sẽ đưa cho các bạn cái sự khôn ngoan. It gives you confidence. Nó đưa cho các bạn cái sự tự tin. But that doesn't make you a very good
critical thinker. Nhưng mà nó không phải là nó sẽ khiến cho các bạn trở thành một cái người mà tư duy phản biện tốt. So critical thinking skills in the futures are important. Vậy thì những cái kỹ năng ở đây ở trong tương lai là cực kỳ phản biện, cực kỳ quan trọng là kỹ năng tư duy phản biện. Because you need to solve problems. Bởi vì các bạn cần phải giải quyết được vấn đề. You need to make decisions. Các bạn cần phải ra được quyết định. Alright, so you realize that these very big skills are increasingly becoming so important because the world are changing so fast. You got different problem every other minute. Vậy thì các bạn nhận ra một cái điều rằng là đây là ba cái kỹ năng cực kỳ quan trọng, bởi vì rằng là tại sao ngày nay thế giới thay đổi cực kỳ là nhanh và chúng ta cần phải ra được quyết định, ra được cái thứ thay đổi. And the more important thing is that everything is down to result. Và một cái điều quan trọng nữa là tất cả mọi thứ nó đều hướng tới kết quả. Everybody, if you don't get result, there's no value you have now in the new world. Nếu mà ở cái thời đại mới này các bạn không đạt được cái kết quả thì các bạn không đạt được cái gì cả. Business, sales, everything is down to result. Kể cả là những cái quản lý hay là bán hàng hay là gì nữa thì nó đều là hướng tới kết quả. Of course, at different stage of your business, at different stage of your career, you need to have different kind of result. Và tất nhiên là ở trong mỗi cái giai đoạn ở trong cái cuộc sống, trong giai đoạn của những cái sự nghiệp của các bạn ấy, thì các bạn cần những cái kết quả khác nhau. And that was a reason why I was talking a lot about your emotional needs driver. Thế nên là đấy là lý do tại sao mà tôi nói rất là nhiều về những cái cấp bậc của nhu cầu thúc đẩy cảm xúc. Remember about this survival, securities, and the love, and recognitions and so on. Hãy nhớ rằng chúng ta có những cái cấp bậc như là sự sinh tồn, sự an toàn, tình yêu, sự công nhận và rất nhiều thứ khác. Whether you are in personal life or personal perspective or business perspective, you need to be aligned because then you will know clearly how to set your goals. Vậy thì kể cả là các bạn nhìn dưới cái góc nhìn cá nhân hay là các bạn nhìn dưới cái góc nhìn doanh nghiệp thì các bạn cũng cực kỳ là phải rõ ràng, phải căn chỉnh sao cho nó đúng với tình huống thực tế thì từ đó các bạn mới có thể rằng là định nghĩa được cái sự thành công, hướng tới cái sự thành công. And you notice that all the results are always related to deadlines. Và hãy chú ý được rằng tất cả những cái kết quả của chúng ta nó đều liên quan đến cái thời hạn. So you notice that our time management skills are essentially the skills to manage deadline to get results. Vậy thì cái ngày nay cái kỹ năng quản lý thời gian thiên về cái kỹ năng làm như thế nào để chúng ta có thể quản lý được cái thời hạn, quản lý được cái deadline và để đạt được cái kết quả trước cái thời hạn. Yes, this is I wanted to give you the whole systems of the 7 critical soft skills of the future. Và tôi muốn vừa đưa cho các bạn một cái hệ thống mà những cái kỹ năng mềm quan trọng của thế kỷ 21. Because changes are so fast. Bởi vì cái sự thay đổi nó cực kỳ là nhanh chóng. There's so much of a talent war out there. Nó có cực kỳ là nhiều những cái nhân tài ở ngoài kia. Who would you select to join you to do business with you? Và ai là cái người mà các bạn chọn để làm business với các bạn? And it is down to what we call what are the skill set that people has. Và nó sẽ đưa ra một cái đó chính là đâu là những cái kỹ năng mà con người có. Whether you are recruiting co-founders, Kể cả là khi chúng ta đang tìm kiếm những cái người đồng sáng lập, you are recruiting sales people, hoặc là chúng ta tìm kiếm những cái người bán hàng, you are picking up people from the universities and develop the talent. Hoặc là chúng ta chọn người từ những cái trường đại học và chúng ta bắt đầu phát triển tài năng. It is really down to the 7 soft skills. Do they have the right skill set for you to work with to get the results that you want? Thì tất cả những cái thứ đó nó đều là về những cái kỹ năng mềm. Liệu là họ có đủ những cái kỹ năng mềm để chúng ta có thể chọn họ để có thể phát triển cái tài năng? Yes, that is now. So once you understand the whole model of the 21st century soft skill, I wanted to take one more step is to discuss leadership skill. Vậy thì khi mà các bạn đã hiểu về cả cái mô hình của những cái kỹ năng mềm này thì tôi muốn bước thêm một bước nữa, tôi muốn các bạn hiểu về cái kỹ năng lãnh đạo. So I want to put quickly leadership into perspective. Và tôi muốn đặt cái kỹ năng lãnh đạo ở trong một cái góc nhìn. Now remember that leadership begins with self-motivation. Hãy nhớ rằng là cái kỹ năng lãnh đạo ấy nó cũng bắt nguồn từ cái kỹ năng tự tạo động lực. I keep saying that if you are not even self-motivated, how can you lead? Vậy thì tôi luôn nói rằng là thậm chí là nếu mà bạn không có tạo được động lực cho bản thân ấy thì bạn dẫn dắt người khác bằng cách nào? If you don't believe in the world of economies, nếu mà các bạn không tin tưởng vào cái thế giới của cái nền kinh tế ngày nay, if you don't have the right attitude, nếu mà các bạn
bạn không có được một cái tư duy, một cái thái độ tốt, you will never get to lead. thì các bạn làm sao để có thể dẫn dắt được người khác? Because leadership is about passion. Bởi vì là cái sự lãnh đạo ấy, nó là cái niềm đam mê, Leadership is about courage and confidence. và cái sự lãnh đạo nó là cái sự khuyến khích và cái sự tự tin. So the daring to change and all that is presenting to you in the future, it is so important because it requires you to be very self-motivated. Và thế nên là chúng ta phải dám thay đổi, chúng ta phải làm cái thứ gì đó khác biệt đi. Thế nên chúng ta cần một cái sự tạo động lực để cho chúng ta có cái niềm tin, có cái sự tự tin. Yes, so it's really very key to know that self-coaching skills are very important. Thế nên là nó cực kỳ quan trọng để các bạn biết được rằng là cái kỹ năng tự huấn luyện cho bản thân ấy là cực kỳ cần thiết. Then communication, Và sau đó là cái kỹ năng giao tiếp, your EQ. cái trí tuệ cảm xúc của các bạn. When you speak, Khi mà các bạn nói, think about the 6 different models. hãy nghĩ về 3, 4, 6 cái cách khác nhau của cái kỹ năng giao tiếp. Which will be the model that you need to use at different time to achieve the outcome that you want. Đâu là cái kỹ năng giao tiếp, đâu là cái hình mẫu giao tiếp mà các bạn áp dụng ở trong cái trường hợp này, ở trong từng cái tình huống cụ thể để có thể đạt được những cái đầu ra mong muốn. And leadership, in this case, you need to communicate every day. Và đối với cái người lãnh đạo ở trong cái trường hợp này thì người ta cần phải là giao tiếp mỗi ngày. The right mindset and clarity, directions. Chúng ta phải có được một cái tư duy thật là đúng đắn và một cái hướng đi thật là cụ thể. So number 2 is actually communication skill. Vậy thì cái As thứ a hai, leader. đối với cái người leader ấy, thì cái kỹ năng giao tiếp cực kỳ là quan trọng. Third is your ability to build the team, Và cái thứ ba đó chính là cái khả năng của các bạn để có thể xây dựng đội nhóm, to lead the team, để có thể là dẫn dắt đội nhóm, to keep the team together. để có thể là đặt cái đội nhóm của các bạn cùng với nhau. Remember, the future, I believe that the futures of Vietnam belongs to the younger generation. Hãy nhớ rằng tôi tin tưởng về cái thế hệ mới của Việt Nam, những cái nền kinh tế và những cái tương lai của Việt Nam nó sẽ phụ thuộc vào những cái thế hệ trẻ. Especially your main bulk of your population is between 25 to 35. Và đặc biệt ấy, là cái độ tuổi trung bình lớn nhất ở Việt Nam, nhiều nhất, có nhiều người ở trong độ tuổi đấy nhất là từ khoảng 25 cho đến 35 tuổi. So these are the young people that are exposed to information, they are smart, they are confused because of so much information out there. All right. So that is the reason why your team working skill, your ability to pull things together and drive things forward, the team forward is so important. Và cái ngày nay thế giới của công nghệ thông tin, thế giới của những cái tài năng, thế nên là cái việc mà người ta có những cái nhân tài ở trong nhóm, có được những cái người tốt làm việc với nhau là cực kỳ là một cái điều dễ thấy. Vậy thì làm như thế nào để chúng ta có thể là tổ chức, làm như thế nào để chúng ta có thể đặt họ cùng với nhau để họ có thể làm việc được tốt hơn. Driving the young people, the wall of talents, I call it, is no more like what you think about just relationship. Và những cái thứ mà để thúc đẩy những cái thế hệ trẻ ngày nay để cho họ có thể làm việc ấy, nó không chỉ là mối quan hệ nữa. Yeah, you've got to think about your leadership strategies and style. Chúng ta cần phải nghĩ về cái phong cách lãnh đạo của mình. All right, how you want to communicate. Chúng ta muốn giao tiếp như thế nào? And I say to you all that again and again that problem solving, critical thinking is important. Và tôi cứ liên tục lặp đi lặp lại với các bạn rằng là cái kỹ năng tư duy phản biện và giải quyết vấn đề là kỹ năng quan trọng. You'll find that people that follows you will watch how you solve problem. Và những cái người mà follow các bạn ấy thì người ta sẽ nhìn xem các bạn giải quyết vấn đề như thế nào. That's the reason why you cannot run away from problem. You need to have a very powerful, strong knowledge of how you think and make decisions. Thế nên là các bạn không thể nào mà chạy khỏi vấn đề được. Chúng ta cần phải có được một cái tư duy thật là mạnh mẽ để chúng ta nghĩ ra cái cách giải quyết. The futures of a good leader. Cái tương lai của một cái người leader tốt. It is about how you solve problems for your team. Là cái cách là chúng ta sẽ giải quyết cái vấn đề cho đội nhóm của mình như thế nào. And of course is to make decisions. Và tất nhiên là để cho chúng ta có thể ra được quyết định. So you know that this sort of skills is increasingly becoming more important. So I think that it is important for you to take a step back and say, look here, as a leader,
how do I solve problem every day? Vậy thì những cái kỹ năng này là những cái kỹ năng cực kỳ quan trọng ở trong cái thế kỷ 21, và với cái tư cách là một cái người lãnh đạo thì các bạn cần lùi lại một bước và các bạn nghĩ rằng là làm như thế nào để tôi có thể ra được quyết định một cách đúng đắn và nhanh chóng ngày nay. Do I have the courage? Liệu tôi có cái sự khuyến khích hay là không? Do I have the confidence? Tôi có cái niềm tin, tôi có cái sự tự tin hay là không? Do I have got the right clear mind to be able to look at information and solve the problem? Liệu rằng tôi có một cái tư duy thật là cụ thể để nhìn vào cái thông tin, nhìn vào những cái sự thật và giải quyết vấn đề hay là không? Big people solve problems. Những cái người lớn ấy thì người ta giải quyết vấn đề. Great leadership is nothing but problem solving skill. Và những cái người leader tuyệt vời ấy là những cái người ở những cái kỹ năng giải quyết vấn đề. Small people run away from problems. Những cái người mà nhỏ ấy thì người ta chạy khỏi vấn đề. They push the blame to other people. Người ta bắt đầu là đi phàn nàn với phàn nàn về người khác. Remember, problem solving is a very key skill. Hãy nhớ rằng cái kỹ năng ra quyết định, cái kỹ năng giải quyết vấn đề ấy là kỹ năng cực kỳ quan trọng. How you solve problem, do critical thinking and make decision seriously is watched by all the people around you. Và thực sự là quá trình mà các bạn tư duy phản biện, các bạn giải quyết vấn đề và các bạn ra quyết định ấy, thì tất cả những cái thứ đó thực sự là tất cả mọi người xung quanh đều nhìn vào các bạn và quan sát. That is the reason why systems are very important. Đấy là lý do tại sao mà hệ thống cực kỳ là quan trọng. When we talk about system, we are always talking about the step by step process. Khi mà chúng ta nói về hệ thống thì chúng ta đều nói về cái từng bước một. If you don't have a process, khi mà các bạn không có một cái quy trình, how do you solve problem? thì các bạn giải quyết vấn đề bằng cách nào? Do you solve problem by your feeling? Các bạn giải quyết vấn đề của mình bằng cái cảm xúc à? Yes, if you are experienced, it's fine. Ok, nếu mà các bạn mà có được nhiều cái kinh nghiệm ấy thì nó cũng ổn trong một số trường hợp thôi. Yeah, but the experience of the past doesn't represent the future. Nhưng mà cái sự kinh nghiệm ở trong quá khứ ấy, nó không hề có đại diện cho cái tương lai. Particularly in an environment like yours. Đặc biệt là ở trong cái môi trường như bây giờ. Yeah, because you're dealing with a big talent gaps. Bởi vì bây giờ các bạn đang phải đối mặt với một cái khoảng cách tài năng cực kỳ là lớn. So, critical thinking process. Vậy thì hãy nghĩ về cái quá trình tư duy phản biện. And we will be discussing about this process, I think, in the next few sessions. Và chúng ta sẽ nói chuyện, chúng ta bàn luận với nhau về cái phần đó ở trong một vài cái buổi nữa. And seriously, it is also your opportunity if you have the right process. Và thực sự ấy, cái đấy ấy, nó chính là cơ hội của các bạn nếu mà các bạn có một cái tư duy đúng. So you realize that actually everything that we are talking about is really about how we lead ourselves and continue to learn the right thing right. Vậy thì các bạn mới nhận ra một điều rằng là tất cả những thứ đó là cái cách mà làm như thế nào để chúng ta có thể dẫn dắt bản thân và làm những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn. And I tell you that leadership, if you lead people and you don't produce results, you're gone. Và thực sự ấy, ở trong kỹ năng lãnh đạo, khi mà các bạn dẫn dắt một đội nhóm mà các bạn không có cái kết quả ấy, thì các bạn xong rồi. If you want to lead people, all right, and you can't lead people to get a result, you're gone. Và nếu mà các bạn muốn dẫn dắt người khác ấy, nhưng mà các bạn không muốn dẫn dắt bằng cái kết quả ấy, thì các bạn cũng xong luôn. Leaders are very clear with their deadlines. Và cái người leader người ta cực kỳ là rõ ràng với cái thời hạn. Once they have deadline, they will drive people towards that vision, towards their objective. Một khi mà người ta có những cái thời hạn thì người ta sẽ thúc đẩy người khác đi đến hướng tới cái sự thành công, hướng tới cái đích đến. Towards that deadline. Hướng tới cái thời hạn. So you notice that everything that as a leader would do, whether to do team building, to conduct problem solving, decision making, to communicate, to be self-motivated leads to one thing. Vậy thì chúng ta cần phải để ý rằng những cái gì mà người leader làm ấy là để người ta làm việc nhóm, hay người ta giải quyết vấn đề, người ta ra quyết định, hay người ta giao tiếp, hay là người ta tự tạo động lực, thì chỉ hướng tới một thứ duy nhất. Making sure that we achieve results with the deadline. Có nghĩa rằng cái lúc đó ấy, là chúng ta phải đảm bảo được rằng chúng ta đạt được cái kết quả ở trong một cái khoảng thời gian nhất định. That is the reason why leaders, because they need to get result, they got to get the people, motivate the people, to lead the people towards the point of result. Bởi vì rằng những cái người leader ấy là những cái người mà cần thiết phải đạt được kết quả, thế nên là người ta tạo động lực, người ta dẫn dắt người khác để có thể hướng tới cái kết quả. That is why
coaching skill is important. Đấy là lý do tại sao mà cái kỹ năng huấn luyện đây là cực kỳ quan trọng. Coaching skill is about result. Kỹ năng huấn luyện ở đây đó chính là về kết quả. Coaching is about be able to look at starting with plan, vision, goals, and then build that system, build that process towards the point of result. Và cái huấn luyện ở đây có nghĩa rằng chúng ta phải thiết lập cái mục tiêu, thiết lập cái lý do, thiết lập những cái niềm tin để có thể hướng tới được cái kết quả. So that's the reason why I feel that if leadership is very important for the futures of your country, then learning how to coach is even more important. Vậy thì như là tôi đã nói, cái kỹ năng lãnh đạo nó cực kỳ là quan trọng ở trong cái thế kỷ 21, đặc biệt là ở trong đất nước của chúng ta. Vậy thì cái kỹ năng huấn luyện đây nó còn quan trọng hơn nữa. So with this, I hope that today you could go back and think through what we have talked about. Refer to these notes in your diary. And for those that don't have a diary, please invest on a diary. Và với hy vọng với cái điều đó các bạn đã học được một số những cái thứ nào đó ngày hôm nay, và hãy làm những cái phần ghi chú ở trong cái cuốn nhật ký của các bạn. Và đối với những ai mà chưa có cuốn nhật ký thì hãy đầu tư vào cái cuốn nhật ký này. It is very worth to invest in this diary because it got everything that you need. Thực sự nó rất là xứng đáng để cho mọi người đầu tư vào, bởi vì nó có tất cả mọi thứ mà mọi người cần To learn, để có thể học, to reflect on your daily, your current system, để có thể là phản ánh vào những cái tình huống thực tế của các bạn. to think about what you want to introduce to your work, to your business, to your personal life, and so on. Và để có thể là tập trung vào đâu là những cái thứ mà chúng ta cần ở trong những cái thế giới ngày nay, ở trong những cái tình huống hiện tại. Especially today. Đặc biệt là ngày hôm nay. Especially today we are talking about leadership. Đặc biệt là hôm nay chúng ta nói chuyện với nhau về kỹ năng lãnh đạo. You need to have something beautiful, clear, right, that you have gone through today to show it to your people. Và các bạn cần phải có một cái thứ gì đó thật là đẹp, thật là rõ ràng để có thể đưa cho người khác xem. That is leadership. Thì đấy chính là cái kỹ năng lãnh đạo. Alright, so reflect on the days, what we have talked about. Alright, think about what you want to introduce, when do you want to introduce it, with who that you want to lead, and how do you want to do it. Vậy thì hãy nghĩ về cái cách là chúng ta muốn làm cái gì, chúng ta muốn dẫn dắt ai ngày hôm nay, chúng ta dẫn dắt như thế nào và chúng ta sẽ làm với họ như thế nào. We are preparing ourselves for the 10-day challenge. Chúng ta đang chuẩn bị bản thân cho cái phần thử thách 10 ngày. We call this the 10-day mini startup boot camp. Và chúng tôi gọi đó chính là cái trại huấn luyện khởi nghiệp nhỏ. We are really so excited about business leadership. Chúng tôi cực kỳ là hào hứng với cái kỹ năng lãnh đạo ở trong kinh doanh. I'm even more interested to build a business coaching metrics. Và tôi cũng cực kỳ là hào hứng khi mà tôi có thể xây dựng ra được cái ma trận huấn luyện. You will know that day by day, every day for 21 days, you will get clearer and clearer to you, because my job is to lead you to a point of what we call the business leadership. Và mỗi ngày trong 21 ngày các bạn càng ngày càng thấy rõ ràng hơn, bởi vì rằng là những cái gì mà tôi muốn, tôi đưa các bạn đến một cái điểm mà các bạn làm kỹ năng lãnh đạo và doanh nghiệp. I believe the future belongs to the right kind of leaders. Tôi tin được rằng là tương lai nó phụ thuộc vào những cái người leader đúng đắn. Leaders that are very themselves. Người leader ấy là những cái người mà tập trung vào họ. Yeah, they are themselves. They are always real. They are always sincere. They show their weaknesses. They also show their strength. They have a clear X factors. Và những cái người leader đó là người ta là chính họ, người ta thực sự người ta có được những cái sự thật thà, người ta có được những cái kỹ năng cần thiết. With this, then people will be able to follow you. Và với cái điều đó thì mọi người mới có thể rằng là follow các bạn. Yes, leader here is really all about learning, continuous learning. Và cái leader ngày nay là cứ tiếp tục để có thể học tập. But you got to learn with self-awareness. Nhưng mà chúng ta cần phải học với cái sự tự nhận thức. What are the things that you need to learn? Đâu là những cái thứ mà chúng ta cần phải học? To learn the right thing right. Làm thế nào để học những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn? Today we are talking about the 7 critical soft skills. Và ngày hôm nay chúng ta nói về cái kỹ năng cần thiết, 7 cái kỹ năng mềm cần thiết. We spent this morning focusing on the leadership of the future. Chúng ta dành cái buổi sáng ngày hôm nay để nói về cái kỹ năng lãnh đạo của tương lai. And I really hope that with this I will be able to show you the importance of leadership and the skills that are needed
to become a better leader. Và tôi hy vọng rằng với cái điều đó tôi đã chia sẻ cho mọi người đâu là những cái kỹ năng cần thiết và đâu là những cái kỹ năng cực kỳ là quan trọng của người leader. Yes, with this, I want to hand it over to Lynn. Và với cái điều đó tôi xin nhường lời lại cho anh Linh. Okay, Lynn, where are you? Yes, thank you, thank you, teacher Thank you, Lynn, thank you. Xin cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều và cảm ơn bạn Ánh rất là nhiều trong buổi sáng ngày hôm nay. Sáng ngày hôm nay chúng ta đã nghe thầy chia sẻ về cái kỹ năng của người lãnh đạo, đúng không ạ? Và bao nhiêu trong số tất cả các anh chị em ở đây mình mong muốn mình sẽ trở thành những người lãnh đạo đội nhóm sẽ trở thành những người lãnh đạo thì mình hãy comment số 1 được không ạ? Rồi, ok, rất là tuyệt vời. Và bao nhiêu trong số tất cả các anh chị mình đã được thầy chia sẻ sáng hôm nay và mình đã hiểu được là cái hành trình mà những cái kỹ năng mà cần có cho một người lãnh đạo ạ? Những cái kỹ năng cần có cho một người lãnh đạo đầu tiên là gì ạ? Đầu tiên một cái kỹ năng mà cần có cho người lãnh đạo đầu tiên là gì ạ? Kỹ năng gì ạ? Dạ, kỹ năng tạo động lực. Ok, rất là tuyệt vời chị Hồng Yến. Cái thứ hai mà chúng ta cần có sau khi mà chúng ta cần có kỹ năng tạo động lực thì cái thứ hai mà chúng ta cần có là gì ạ? Kỹ năng gì ạ? Giao tiếp có mục tiêu, giao tiếp có mục tiêu. Ok, rất là tuyệt vời. Cái thứ ba mà một người lãnh đạo cần có là gì ạ? Cái kỹ năng thứ ba mà chúng ta cần có là gì ạ? Làm việc nhóm, làm việc nhóm. Ok, làm việc nhóm là cái thứ ba nha các anh chị. Làm việc nhóm là cái thứ ba. Cái thứ tư mà một kỹ năng của một người lãnh đạo cần có là gì ạ? Giải quyết vấn đề. Ok, rất là tuyệt vời. Cảm ơn những cái comment của tất cả các anh chị em. Kỹ năng giải quyết vấn đề. Cái tiếp theo mà mình cần phải có là gì ạ? Kỹ năng gì ạ? Ra quyết định. Ok, ra quyết định và chúng ta sẽ có một cái module một ngày thầy dạy cho chúng ta về cái khả năng ra quyết định này luôn, đúng không ạ? Khả năng ra quyết định là một điều rất cần thiết. Và chưa kịp hỏi luôn thì cũng đã có người comment cái cuối cùng đó là quản lý thời gian, đúng không ạ? Quản lý thời gian. Ok. Và Linh nghĩ sáng nay thì thầy chia sẻ với chúng ta đã rất là rõ ràng rồi ha, rất là rõ ràng rồi. Thì Linh cũng không có cần phải đúc kết gì với tất cả các anh chị vào sáng ngày hôm nay cả. Những cái kỹ năng, 7 kỹ năng mềm cần có trong thế kỷ 21 và 7 kỹ năng cần có của một người lãnh đạo thì chúng ta đã rất là rõ ràng rồi, đúng không ạ? Và mình sẽ dành thời gian sáng ngày hôm nay để mình sẽ tương tác và mình hỏi với thầy nhiều hơn, mình trao đổi và mình hỏi trực tiếp với thầy nhiều hơn, đúng không ạ? Sáng nay các anh chị cũng đã nghe thầy chia sẻ cho mình trong cái bài giảng của mình có cái phần của ngày hôm qua đó là gì ạ? Bán hàng thao túng, đúng không ạ? Bán hàng thao túng. Bởi vì hôm qua sẽ có một số anh chị em mình có thể mình hiểu nhầm về cái từ ngôn ngữ tiếng Việt á, phong ba bão táp không bằng ngữ pháp Việt Nam mà, cho nên khi mình nghe tới từ thao túng thì mình có ý nghĩ về nó hơi bị tiêu cực một tí xíu về bán hàng. Nhưng mà khi mà thực tế là khi thầy diễn giải ra cho chúng ta hiểu á, thì bán hàng thao túng nó chỉ đơn giản đó là cách mà chúng ta kiểm soát cái cuộc bán hàng thôi, cái cách chúng ta kiểm soát cái phiên giao tiếp có mục tiêu của mình với khách hàng. Mình kiểm soát được cái cuộc giao tiếp đó, mình kiểm soát được cái năng lượng, mình kiểm soát được cái nội dung, mình kiểm soát được cái thời gian, mình kiểm soát được cái cảm xúc của cuộc giao tiếp của mình với khách hàng để mình có thể chốt sale, đúng không ạ? Chứ không phải thao túng ở đây là mình áp đặt khách hàng, mình ép khách hàng, mình dùng mưu mô xảo huyệt để mình có thể là bán được hàng sản phẩm cho khách hàng nha các anh chị. Tức là đơn giản thao túng ở đây được dịch ra có nghĩa đó là sự kiểm soát, được không ạ? Bởi vì sao? Bởi vì có rất nhiều khi chúng ta bán hàng nhưng mà chúng ta không kiểm soát được cái cuộc giao dịch. Trong cái ý định đầu tiên chúng ta đến với khách hàng là muốn chốt sale khách hàng, muốn bán cái sản phẩm của chúng ta, cung cấp sản phẩm của chúng ta cho khách hàng của mình. Nhưng khi chúng ta tới chúng ta gặp khách hàng rồi thì cái kết quả cuối cùng mang lại là gì ạ? Là chúng ta mang hàng của khách hàng về, đúng không ạ? Chúng ta đi chúng ta bán hàng với mục tiêu là cung cấp dịch vụ cho khách hàng, xong lên đó cuối cùng cái người chốt sale là người bị chốt sale là mình, đúng không ạ? Mình đi với tâm thế là người sẽ chốt sale nhưng mà mình về với kết quả là mình bị chốt sale, đúng không ạ? Bao nhiêu trong số tất cả các anh chị ở đây mình đã từng bị như vậy rồi ạ? Mình đi tới là mình với mong muốn là mình sẽ tới mình trao dịch vụ sản phẩm mình chốt sale khách hàng, nhưng cuối cùng tới sau cái cuộc nói chuyện đó thì mình quay trở về thì cuối cùng mình là người bị chốt sale ạ. Đúng ạ. Nên nghĩ là có rất là nhiều, đúng không ạ? Trong cái bước đầu mà khởi nghiệp kinh doanh là mình bị như vậy, bị chốt sale trong tự nguyện. Rồi dạ, tự nguyện hay không tự nguyện là cuối cùng mình cũng bị chốt sale. Tự nguyện là bởi vì người ta bán hàng đỉnh cao cho mình tự nguyện, đúng không ạ? Rồi, cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Vì thế cho nên trong các cuộc giao tiếp có mục tiêu mình cần phải có cái khả năng kiểm soát.
Rồi các anh chị em nào mình có cái câu hỏi hay là có cái chia sẻ gì trong ngày hôm nay thì mình hãy raise hand lên được không ạ? Mình hãy raise hand lên để Linh có thể gọi các anh chị. Và cũng giống như nguyên tắc của chúng ta trong cái lớp học của mình sẽ hỏi và tập trung vào mục tiêu của câu hỏi được không ạ? Các anh chị giúp em tập trung vào cái mục tiêu của câu hỏi, tập trung vào bài học. Đừng có hỏi lan man quá. Dạ, nếu mà có chia sẻ thì chia sẻ 2-3 phút thôi, để mình không có làm phiền các anh chị em khác được không ạ? Chứ không thì em lại bị la, được không ạ? Cho nên em chỉ nhờ các anh chị phần đó thôi. Rồi, ok, cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Mời Hoàng Anh ạ. Hoàng Anh bật mic đi Hoàng Anh ơi. Dạ, em chào thầy, chào ban tổ chức ạ. Chào Rồi, tất cả các anh chị. Hồi nãy em có nghe thầy nói về một cái đoạn là góc nhìn á, góc nhìn cá nhân với góc nhìn doanh nghiệp mình cũng phải nhìn chung về vấn đề thành công. Em chưa hiểu vấn đề này là nhìn như thế nào. tức là hồi nãy thầy có chia sẻ là góc nhìn của cá nhân và góc nhìn Của doanh nghiệp. Đúng rồi. là sao? Em hỏi lại đi. Tức là hỏi lại trọn vẹn câu hỏi em. Tức là góc nhìn của ý em đang muốn hỏi là thầy chia sẻ cái vấn đề đó là gì, em chưa hiểu lắm. là tức là cái chỗ thầy chia sẻ cái phần ngay chỗ đó là gì? Nãy giờ thầy chia sẻ thì em chưa hiểu lắm, em chưa biết thầy chia sẻ gì chỗ đó luôn. Đúng rồi, ngay đó nó liên quan tới cái vấn đề tạo động lực mà góc nhìn cá nhân và nhìn theo góc nhìn của doanh nghiệp thì phải chú ý đến thành công, thì em chưa có hiểu cái ý của thầy nói. Rồi, ok. Rồi anh ơi, anh có hiểu câu hỏi của anh không ạ? Ý là cái phần hồi nãy thầy chia sẻ chỗ góc nhìn cá nhân, góc nhìn doanh nghiệp đó, thì đó là như thế nào? Chắc chỗ đó bạn quên cái gì á? Có anh ơi, có người comment là cái đấy có phải là thầy nói như thế đâu ạ, từ góc độ cá nhân hay góc nhìn của doanh nghiệp, nhìn nhận cấp bậc nhu cầu cảm xúc mà anh. Rồi, ok. Rồi, ok, thì cái phần này á thì mình sẽ xem lại nha. Buổi trưa mình anh sẽ đưa lại cái phần này cho anh nha, bởi vì anh hỏi nó, cái câu hỏi của anh đó là nó không có vô một cái câu hỏi, vô cái mục tiêu trọng điểm cụ thể, mà anh hỏi là anh hỏi một cái phần là khi anh nghe qua được cái câu hỏi đó, bây giờ anh hỏi cái chỗ đó là thầy dạy cái gì thì nó rất là khó để cho trả lời, đúng không ạ? Tức là trong một cái bài giảng, một bài thuyết trình mà anh hỏi như vậy thì nó rất là khó, đứng ở góc độ của anh nhìn thì nó rất là khó để trả lời. Thì có cái chị Thị Phạm thì chị có nói là từ góc độ cá nhân hay góc độ doanh nghiệp thì nhìn nhận bậc cảm xúc, nhìn nhận bậc nhu cầu cảm xúc đó, đúng không? Cái này thì có thể là để mình gửi cái mình coi lại ha, rồi trưa mình thảo luận ở trong nhóm của mình về cái phần này thì em sẽ lý giải hơn, nó rõ hơn, chứ bây giờ em hỏi như vậy thì nó là một cái mảng luôn á, không có câu hỏi, nó không có tập trung mục tiêu đó anh. Rồi, cảm ơn anh. Rồi, ok, cảm ơn anh rất là nhiều. Em mời anh Trung Thành ạ. Anh. Vâng, ok. Dạ. Hello Mr. Kenbay. Và xin chào tất cả anh chị em. Hôm nay Thành có một câu hỏi liên quan đến phần quản trị về thời gian ấy. Thành biết là như Mr. Kenbay thì vô cùng là bận rộn và rất nhiều công việc. Thì Mr. Kenbay có thể chia sẻ với anh chị em về cái cách quản lý thời gian của Mr. Kenbay và ứng dụng vào trong cái việc quản trị công ty cũng như là cái sắp xếp công việc trong cuộc sống như nào không ạ? Xin cảm ơn. Dạ rồi, ok. Tức là anh Thành hỏi là thầy Kenbay là cái cách quản trị thời gian của thầy Kenbay như thế nào, có thể chia sẻ cùng với anh chị em không ạ? Dạ, mời thầy ạ. Teacher Kenbay ạ. Okay, I have a very good habit, I think. Và thực sự là tôi có một cái thói quen cực kỳ là tốt. Every morning I will wake up and I will always do one thing. Write down my to-do list. Và mỗi cái buổi sáng ấy là tôi sẽ thức dậy và tôi sẽ làm một thứ, đó chính là tôi sẽ viết ra những cái công việc cần làm. And then I will throughout the day strike it off. Và trong suốt cái ngày đấy, khi mà tôi làm xong cái gì là tôi sẽ gạch đi. So this is a very traditional way, and I believe that it is a very, very powerful way if we develop these habits of a to-do list.
Và tôi nghĩ rằng đây là một cái cách cực kỳ là truyền thống, nhưng mà nó cũng cực kỳ là quyền lực, và mỗi ngày chúng ta sẽ viết được ra những cái điều mà chúng ta cần làm trong ngày, gọi là cái to-do list, và chúng ta sẽ theo dõi theo cái And đó. of course, nowadays handphone makes it easier for us. Tất nhiên là ngày nay những cái điện thoại di động ấy làm cho những cái thứ đấy nó dễ dàng hơn đối với chúng ta. There are many apps now like Trello and many time management apps that are available. Có rất là nhiều những cái ứng dụng mà nó giúp các bạn có thể quản lý được thời gian tốt hơn, như là Trello. Yeah, so you uses a lot of calendar. A lot of us don't use calendar too, right? Và tôi sử dụng cái lịch của tôi cực kỳ là nhiều, và tôi biết được rằng là rất là nhiều người trong số chúng ta không có sử dụng lịch á. Yes, this is my way of general time management. That is to have a good to-do list. Đấy, đó chính là cái cách mà tôi quản lý cái thời gian của tôi. Đó chính là tôi phải liệt kê ra được là những cái việc quan trọng. Tôi phải liệt kê được ra một cái to-do list thật là chất lượng. Yes, and make sure that we at least finish up the most important tasks. Và chúng ta phải đảm bảo rằng cho đến cái cuối ngày đấy chúng ta phải hoàn thành ít nhất là những cái task, những cái nhiệm vụ quan trọng nhất. The second thing is this. I realized that when you have remember something. Vậy thì còn một cái điều khác đấy, đó chính là khi mà chúng ta nhớ cái gì đó. Because I'm also very busy, yeah? Bởi vì tôi cũng là một cái người bận rộn mà. One of the very key things that you must do is to act immediately. Và một trong những cái thứ mà các bạn cần phải làm ấy, đó chính là các bạn phải hành động ngay lập tức. Like I always got this habit that if I got something now, I do it now. Tôi có một cái thói quen rằng là tôi có một cái thứ gì đó bây giờ thì tôi phải làm ngay bây giờ. Because sometimes it is only during our free time we suddenly remember something that we need to do. Bởi vì rằng là không phải là lúc nào chúng ta cũng nhớ là chúng ta cần làm gì. Ví dụ như trong cái khoảng thời gian mà chúng ta đang rảnh rỗi, không phải lúc nào chúng ta cũng nhớ, nhưng mà đột nhiên chúng ta lại nhớ ra thì chúng ta phải làm luôn. Like giving people a call. Ví dụ như là chúng ta gọi điện cho người ta chẳng hạn. Reminding somebody. Và chúng ta nhắc nhở một số ai đó. Talking to somebody. Hoặc là chúng ta nói chuyện với ai đó. I will usually do it now. Thì thực sự là khi mà tôi nghĩ ra là tôi phải làm luôn. So I have got a very strong do it now attitude. Và tôi có một cái thái độ mà làm ngay lập tức ấy. So these are the two things that I have practiced, have internalized very well. Và đấy là những cái kỹ năng mà tôi cực kỳ là thuần thục hóa. Sometimes I delegate things to people and things are not done. I will do it now also myself. Thực sự là nhiều khi tôi ủy quyền việc cho người khác mà không có người ta không làm luôn ấy, thì tôi tự làm luôn. You see, when I have a deadline, và khi mà tôi có một cái deadline á, I tell you that I behave like a hunter. Tôi thể hiện như là một cái người thợ săn. Yeah, because I need to chase after deadline. Bởi vì tôi là cái người mà tôi phải đuổi theo cái thời hạn mà. So I put on this whole hunter attitude. Và tôi đặt những cái thái độ của cái người thợ săn vô. So I will get things done very fast. Tôi sẽ làm những cái thứ thật là nhanh để có thể là hoàn thành. So this is the three way I manage my time. Thì đấy chính là 3 cái cách mà tôi đã quản lý cái thời gian của tôi. Remember, it's a habit. Hãy nhớ rằng nó là cái thói quen của chúng ta. So the most important thing in a nutshell is that we are the creatures of habit. Và còn một cái điều quan trọng nữa, đó chính là chúng ta là một cái biểu hiện của cái thói quen của chúng ta. It is easy for me to share with you this method that I do. Và nó cực kỳ là dễ khi mà tôi có thể chia sẻ cho bạn những cái phương pháp mà tôi làm. But it's very difficult for you to do, Nhưng mà nó rất là khó cho bạn để có thể làm theo. You got to do it every day. Bởi vì là các bạn cần phải là thực hành nó mỗi And I ngày. tell you that that's the difficult part. Và đấy mới chính là những cái phần khó khăn nhất. So habits, developing the right habits. Thế nên là phải thành lập một cái thói quen, phải thiết lập một cái thói quen tốt. If you don't have a right habits, it's very difficult to even learn this system. Và nếu mà các bạn không có cái thói quen tốt thì cực kỳ là khó để có thể học được những cái hệ thống. So that's the reason why I feel that success is a discipline. Đấy là lý do tại sao mà tôi nói rằng là cái sự thành công ấy nó là sự kỷ luật. Right? How do we discipline ourselves? Làm như thế nào để chúng ta kỷ luật được bản thân? Like this 21 day. Giống như kiểu là hành trình 21 ngày này. 21 day psychology says that it is the most basic, the minimum days you need to condition to start a new habit. Và như là tôi đã nói rằng là 21 ngày ở trong cái tâm lý học ấy, nó là cái khoảng thời gian ngắn nhất để chúng ta hình thành một cái thói quen mới. Yeah, so that's what my answer to you. Thì đấy là những cái câu trả lời của tôi dành cho bạn. Thank you, Mr. Kenbay. Rồi, thank you thầy Kenbay rất là nhiều. Và em xin mời anh Khánh Hòa.
Alo, Rồi nghe có nghe rồi. được chưa? Dạ được rồi. Ở trong cái phần mà kỷ luật huấn luyện để dẫn dắt đội nhóm đạt kết quả thì mình được biết là cần thiết là mục tiêu, lý do và niềm tin để hướng tới kết quả. Nhưng mà trên đây trong cái phần kỹ thuật để dẫn dắt đội nhóm là kỹ thuật mà để huấn luyện đội nhóm thực hiện thì mình không thấy nó rõ ràng ra lắm. Tức là anh muốn hỏi Ví dụ như là một đội nhóm muốn thực hiện công việc đây, nhưng mà cái làm sao phải huấn luyện cho cái đội nhóm của mình đó, nó hiểu vấn đề rồi nó có kỹ thuật để thực hiện vấn đề đó theo một cái định hướng của mình. Thì giả sử như vậy thì có cần cái người lãnh đạo đó có hiểu kỹ thuật hay là cần có một cái đội ngũ khác để training kỹ thuật này cho cái đội nhóm thực hiện không? Yeah. Ý anh muốn hỏi thầy rõ hơn cái chỗ kỹ thuật huấn luyện đội nhóm trong chỗ làm việc nhóm đúng không? Đúng là cái kỹ thuật đây là kỹ thuật, mình muốn hỏi rõ là cái cuộc kỹ thuật đây là kỹ thuật làm sao mà huấn luyện để đạt kết quả. Ngoài cái mục tiêu, lý do, niềm tin thì đương nhiên phải có kỹ thuật là gọi là kỹ năng của từng người, là kỹ thuật để thực hiện đó. Dạ rồi, ok. Dạ rồi, cảm ơn anh Hòa rất là nhiều. Dạ. Chứ anh Hòa muốn hỏi là cái chỗ kỹ thuật huấn luyện để trong làm việc nhóm đó, để làm cái kỹ thuật huấn luyện để tạo ra kết quả cho đội nhóm, cho các thành viên của mình. Dạ em mời thầy ạ. Teacher Kenbay ạ. No. First thing first is that you got to ask yourself, when do I coach my team? Vậy thì đầu tiên đấy, các bạn phải tự hỏi bản thân mình trước rằng là khi nào thì mình sẽ huấn luyện cho đội nhóm. And where do I coach my team, right? Và chúng ta sẽ huấn luyện đội nhóm ở đâu? Why do I coach my team? Và Right? lý do tại sao chúng ta lại coach đội nhóm? Right. So I think that first thing first is that when you coach as a team, và khi mà chúng ta nhận thấy rằng là khi mà chúng ta huấn luyện cái đội nhóm á, first is that when you have a team meeting, right? Có nghĩa rằng khi mà chúng ta huấn luyện đội nhóm, khi mà chúng ta có được những cuộc họp đội nhóm. So in a team meeting, you have got all your people under you. Vậy thì ở trong cái cuộc họp đội nhóm đấy, chúng ta có tất cả mọi người ở đó. So you know that sales meeting, if you are in sales meeting, it is about handling the meeting like a coach, you know. Và khi mà các bạn ở trong cái ngành bán hàng ấy, nếu mà các bạn ở trong ngành bán hàng thì có một số những cái cuộc họp là cái cuộc họp bán hàng ấy, thì làm như thế nào, đó chính là các bạn phải là xử lý cái cuộc họp đấy như là một cái người huấn luyện viên. So when you know this now, because you are talking about team now, so we are talking about group coaching now. Vậy thì bây giờ bởi vì các bạn nói về đội nhóm mà, thế nên là bây giờ chúng ta sẽ nói về cái việc mà huấn luyện cho đội nhóm. Cả đội nhóm. So let's take one step at a time. So now you got to have a skills of group coaching skill with your team. Vậy thì đầu tiên các bạn cần đó chính là các bạn cần phải có được những cái kỹ năng huấn luyện nhóm cho cái đội nhóm của bạn. So now we are talking about how to coach a sales team. Vậy thì bây giờ chúng ta lại nói về cái việc là làm như thế nào để có thể huấn luyện cho một cái đội nhóm bán hàng. So remember, when you coach a team, you must have numbers. Và khi mà chúng ta huấn luyện cho đội nhóm ấy, thì đầu tiên chúng ta phải có con số. For example, you need all the people, first thing first must have number, or you must have the number. Đầu tiên là chúng ta cần phải mọi người ở đó phải có con số, hoặc là chính bản thân bạn phải có một con số. Remember, okay, coach is a good motivator, no problem. Mình hãy nhớ một điều rằng cái huấn luyện ấy nó là một cái sự tạo động lực tốt. If you want to do a team coach, you must have the number to start with. Và nếu mà chúng ta muốn coach cho đội nhóm ấy thì chúng ta cần phải có một cái con số để bắt đầu. For example, your sales team. Ví dụ như là cái đội nhóm của bạn. How many leads are being generated? Bao nhiêu cái người khách hàng ấy, thì bao nhiêu cái người khách hàng tiềm năng sẽ được tạo ra? How many approaches your sales people do? Và bao nhiêu những cái buổi tiếp cận thì cái người bán hàng trong đội bạn đã làm? How many closing attempts they have? Bao nhiêu cái nỗ lực chốt đơn mà họ có? What is the sales number? Và bên cạnh đó thì đâu là cái doanh số? So first thing first is this, that coaching, it is all about numbers. Thì đầu tiên ấy, cái huấn luyện trước tiên chúng ta phải có con số trước. So once you know that everyone has a number. Một khi mà chúng ta biết được rằng tất cả mọi người đều có con số rồi. So remember the coaching system that I was sharing with you about. Và hãy nhớ về cái hệ thống huấn luyện mà tôi đã chia sẻ với bạn. Alright. So what you can do is that you can go for one at a time. For example, one person's come out and they present. It's very normal in the sales meeting.
Okay, then you come out and share with all your people about your activities, for example. Và ví dụ như là những cái gì mà ở trong cái chúng ta sẽ sử dụng cái ma trận huấn luyện đấy và huấn luyện cho từng người một. Ví dụ như tôi nói rằng là anh Linh bây giờ anh trình bày về những cái con số đấy của anh đi, bây giờ anh trình bày về cái kết quả của anh trước mặt mọi người đi. So you need to review, right? Vậy thì các bạn cần phải là review, các bạn phải xem xét. Then you need to coach. Và sau đó là chúng ta cần phải là huấn luyện. So the coaching system I share is like, for example, if Lynn stand up in the team and say, look here, what difference you want to make them today then? Và ví dụ như là những cái ma trận huấn luyện mà tôi đã chia sẻ, thì ví dụ như là khi Linh đứng lên trước mặt đội nhóm thì hỏi rằng là đâu là cái điều khác biệt mà hôm nay bạn muốn làm. So you see, as a team, in really a team meeting, you got to go one at a time, right? Và ở trong cái cuộc họp đội nhóm ấy thì chúng ta cần phải đi từng người một. To make sure that you picked up a few persons and you coach them. Và để có thể đảm bảo rằng các bạn chọn lọc được một vài người và bạn có thể là coach cho họ. Alright, so with this in mind, you now go through the system. Và với cái điều đó ấy, thì bây giờ các bạn phải đi vào cái hệ thống. Alright, what difference you want to make? What is the goal? You got to be smart. What is the reason you want to do it? Do you believe that you can do it? You know, remember the system I was sharing with you about? Vậy thì các bạn có nhớ rằng về cái hệ thống mà hôm trước tôi vừa có chia sẻ không? Đầu tiên là đâu là cái điều khác biệt mà bạn muốn làm, lý do tại sao bạn lại muốn làm cái điều đó. Vậy thì bạn có niềm tin hay là không? Now, usually now from one person you can also do in a group. Và bây giờ từ một người ấy, thường là bạn sẽ có thể là làm cho cả nhóm. Example, I have a big group of you in front of me. Ví dụ như tôi có một cái nhóm người lớn ở trước mặt tôi. I will say, look here, ladies and gentlemen, can you take a piece of paper out now? Và bây giờ tôi sẽ nói với họ rằng là thưa quý vị và các bạn, bây giờ các bạn có thể lấy vào một cái mảnh giấy để ở trước mặt mình được không? Tell me, let's talk about today. Vậy thì hãy nói cho tôi, hãy nói về ngày hôm nay. I want you to write down your goal for today. Tôi muốn là bạn phải viết ra là đâu là cái mục tiêu của bạn hôm nay. And the goal must be smart, huh? Và hãy nhớ rằng cái mục tiêu của chúng ta phải smart nha, phải thông minh nha. So everyone give them time to write down. Vậy thì mỗi người đều có thời gian để có thể viết xuống. Okay, now I want you to think, what is the reason that you want to achieve this goal today now? Sau đó tôi lại hỏi họ rằng là tôi muốn các bạn nghĩ về cái lý do tại sao các bạn lại muốn đạt được cái mục tiêu đó ngày hôm nay. Then you pick up a few fella and say, tell me, share with me, what is the most important reasons that you want to achieve the goals today? Và chúng ta sẽ gọi một số người và chúng ta hỏi họ rằng là nói cho tôi cái lý do tại sao mà bạn muốn làm được cái điều đó ngày hôm nay. You see, reasons can. If I stand up, you call me, you're my leader, you call me out and say, my reason is that I want to close 2 sales today. Ví dụ như là có khi mà bạn gọi một người lên, anh ấy nói rằng là tôi muốn là làm như thế nào để tôi có thể rằng chốt được 2 đơn mỗi ngày. The reason why I want to do it because I know that if I close 2 sales today, I will make 100 million. Cái lý do tại sao? Bởi vì nếu mà tôi biết được rằng là tôi mà chốt được 2 đơn ngày hôm nay thì tôi sẽ kiếm được 100 triệu. With the 100 million, I can bring my family for a holiday. Và với cái 100 triệu đấy thì tôi có thể rằng là đem gia đình của tôi đi nghỉ lễ. So in a team, what happened? Well, you get motivation. No, you listen to. As a team, one person talk about the reason. Everybody listening and get motivated. Và thực sự ấy, nếu mà các bạn huấn luyện chung ở trong đội nhóm ấy, một cái người ta nói về lý do và người ta hào hứng thì cả team sẽ hào hứng theo luôn, cả team được truyền động lực luôn. Then, do you believe that you can do it? Vậy thì sau đó mới hỏi họ rằng là bạn có tin là bạn có thể làm được hay là không? So I get everyone to say, look here, write down. Do you believe that you can do it? Vậy thì tôi mới hỏi tất cả mọi người rằng là nhìn vào đây, tất cả các bạn có tin rằng chúng ta sẽ làm được hay không? So I mean, again, same thing, I'll pick up one person. Và sau đó giống như thế thì chúng ta sẽ đưa thêm một cái người nữa vô. And get ta him hỏi to một người nữa. Get the person to speak about the belief system. Và hỏi họ nói về cái hệ thống niềm tin. Now, this is a time when they don't believe in the product. Và có thể đây là cái khoảng thời gian khi mà họ không có tin tưởng vào cái sản phẩm. When they are not clear with the leadership. Hoặc là họ không có rõ ràng với cái kỹ năng lãnh đạo. As a team, I can talk about it. Và với cái tư cách cả team thì tôi có thể nói về cái điều đó. And then, of course, we talk about, okay, let's get our mindset correct today. Vậy thì chúng ta sẽ nói rằng là ok, bây giờ phải thiết lập cái tư duy cho thật là đúng đắn ngày hôm nay. Alright, we're going to set a contest today. Chúng ta sẽ làm một cái cuộc thi ngày hôm nay. Anyone achieve 2 sales
will get something from me. Và bất cứ ai trong số các Example, bạn mà đạt được cái kết quả 2 cái bán hàng hay cái đơn hàng ấy thì sẽ nhận được một thứ gì đó từ tôi. So everyone excited already. Thì tất cả mọi người đã cực kỳ là hào hứng rồi. Then now we move to external motivation. Remember? Vậy thì bây giờ khi mà chúng ta đã tạo được cái động lực bên trong rồi thì chúng ta sẽ đi đến cái động lực bên ngoài. So ladies and gentlemen, I want you to write down what are the most important things you need to do today to achieve your goals. Vậy thì các bạn này, khi mà các bạn đặt ra cái mục tiêu như thế rồi thì tôi muốn các bạn viết ra được rằng là đâu là những cái nhiệm vụ mà các bạn cần làm để đạt được cái mục tiêu đó. I give them some time to think, and then I'll pick up one fella to talk again. Và tôi sẽ để cho họ một thời gian để họ có thể viết, và tôi lại gọi một người lên để họ nói. So one fella stand up and say, "Oh, I got 3 closing appointments today." Và một cái người ta bắt đầu đứng lên và người ta nói rằng hôm nay tôi có 3 cái cuộc gặp để có thể là chốt sale. You see, when all these things happen, it gives, because of your coaching skill, you can bring out the positive part of the team. Và bởi vì rằng các bạn có được những cái kỹ năng huấn luyện, thế nên là các bạn có thể là khơi gợi ra rất là nhiều những cái sự tích cực của cả đội nhóm. When someone talks about positive things, khi mà một ai đó mà nói về những cái điều tích cực ấy. For example, I got 3 closing appointments to go. That's why I'm confident I'm able to achieve this. Thì ví dụ người ta nói rằng ngày hôm nay tôi có 3 cuộc gặp để tôi có thể chốt sale, đấy là lý do tại sao mà tôi mới tự tin đến như thế á. So everyone look at this person and beginning to be more positive, and it become, when you see things as a positive, you see opportunity, right? Và tất cả mọi người nhìn vào cái người đấy và người ta thấy tích cực, và khi mà chúng ta thấy tích cực ấy, thì chúng ta nhìn mọi thứ nó đều là cơ hội. The rest will also try to think harder. Thì tất cả những cái người còn lại cũng sẽ cố gắng để có thể nghĩ được nhiều hơn. So let's talk about who are the people you're going to be very focused to make sure that they will buy from you. Vậy thì cùng nói về cái việc mà ai là cái người mà chúng ta sẽ cực kỳ là tập trung để đảm bảo rằng người ta mua từ mình. Alright, and who are the persons that you're going to work with? Very important person today to remind you that you have to achieve the goals. Và bên cạnh đó nhắc nhở họ rằng là ai là cái người mà cực kỳ quan trọng, là luôn luôn nhắc nhở và giúp đỡ họ đạt được cái kết quả. So just to answer you is that at the end of it all, this is what I meant by team coaching. Vậy thì để trả lời cho bạn ấy thì đấy, cho đến cái cuối cùng thì tất cả những cái đó mà là cái thứ mà tôi gọi được là huấn luyện đội nhóm á. So a good sales leader has a system. Cái người leader tốt, cái người leader bán hàng tốt là cái người mà phải có cái hệ thống. Agree? Mọi người có đồng ý không ạ? Thank you. Cảm ơn thầy Kenbay. Có thể cho mình hỏi thêm được không thầy? Không biết còn thời gian để hỏi thêm được không ạ? Dạ rồi, anh hỏi đi ạ. Hôm qua có học về cái hình mẫu bán hàng trong giao tiếp, thì mình thấy có một cái ứng dụng mình nghĩ đưa vô rồi, nhưng mà cái phần này hơi lăn tay một chút, thì hỏi thêm thầy cái này. Ví dụ như một cái sản phẩm, như là sản phẩm hôm qua mình nói là về một cái chiếc xe ô tô đi, hay là một sản phẩm giá trị hơn như bất động sản đi, thì tôi dự kiến là đưa cái hình mẫu từ thợ sang cho tới họa sĩ, tư vấn viên, kiến trúc sư đến nông dân, đưa vô sản phẩm đó luôn, là xây dựng các mục tiêu cho sản phẩm này bằng cái hình ảnh người mẫu cái sản đó, mình đưa vô mục tiêu. Thì ví dụ như là tôi muốn là xây dựng cái thuyết trình một sản phẩm đi, thì đầu tiên từ cái mô hình là tôi dùng kiến trúc sư để tôi định vị ra là các tính năng kỹ thuật của sản phẩm, và tôi dùng cái hình mẫu là người họa sĩ để tôi vẽ ra những cái viễn cảnh đẹp cho cái xe này, những cái tiện ích của xe này, và tôi dùng hình mẫu của tư vấn viên để mà làm sao thuyết phục hơn cho khách hàng. Tại vì khi mà tôi gắn tất cả các hình mẫu đó vô đầu trong sản phẩm á, thì mình đưa ra sản phẩm ra thị trường á, thì mình rất dễ dàng tiếp cận với tất cả các khách hàng. Nhưng mà bây giờ nếu mình đang tư vấn, mình huấn luyện đội ngũ như vậy á, thì giả sử như một cái xe thì mình huấn luyện là gì? Mình có một đội ngũ chuyên về chuyên môn về kỹ thuật, một đội ngũ chuyên về chuyên môn về đưa ra cái giải pháp cho xe, và cuối cùng là đội ngũ là chốt sale. Thì cái chốt sale này có phải cần thiết là chỉ chốt sale này cần mang tất cả các hình mẫu đó vô đi ra ngoài, và người sale đó, người phải nắm hết tất cả không? Và anh có câu hỏi này ở trong cái buổi trưa rồi đúng không anh Hòa? Không, đúng là mình nói buổi trưa hôm qua, nhưng mà bây giờ mình muốn mở rộng thêm á, tại vì ở đây là nói về thầy nói là về cái lãnh đạo đội nhóm đây. Thì cái lãnh đạo đội nhóm đây, khi lúc đó mình
lúc đây mình có cần tách ra từng cái hình mẫu một, hay là cái trong đây mình phải gán vô là cái người đi sale đó, cái người đi sale cần phải có đủ các kỹ năng từ thợ săn cho tới hình mẫu họa sĩ cho tới là ý anh hỏi ở đây á, tức là cái người đi sale á, họ có cần phải nắm hết 6 hình mẫu, 5 hình mẫu còn lại khác không, đúng không? đúng rồi. Dạ rồi, tức là người đi sale họ sẽ có một cái hình mẫu của họ. Vậy thì khi đi sale mình có cần huấn luyện cho họ về 5 hình mẫu còn lại không, để họ đi sale hay không, đúng không? Rồi, ok. Tức là anh muốn hỏi là ở cái khi mà huấn luyện đó anh, thì mình là một cái hình mẫu rồi, thì khi mà mình huấn luyện cho người đó, đội sale của mình á, mình có cần huấn luyện 5 hình mẫu còn lại để người ta đi sale hay không? Teacher Kenbay ạ. Yeah. Okay. You see, this is probably, you know that when you don't know this 6 profile. Và các bạn thấy đấy, khi mà các bạn không biết 6 cái hình mẫu này, When you don't know this 6 profile, khi mà các bạn không biết 6 cái hình mẫu này á, it's very easy, it's very difficult to share with you, right? và cực kỳ là khó khăn để có thể chia sẻ với bạn. It's very difficult to train you. Nó cũng cực kỳ khó khăn để có thể là đào tạo cho bạn luôn. But now it's very easy. Nhưng mà bây giờ nó đã cực kỳ là dễ rồi. Your question is this: if I sell a car, if I sell a property, all right, what sort of salesman I should be? Vậy thì cái câu hỏi đặt ra rằng là nếu mà tôi bán cái chiếc xe, tôi bán bất động sản chẳng hạn, thì là đâu là cái hình mẫu mà tôi sẽ hướng tới? Now I tell you. Vậy thì bây giờ tôi nói cho bạn. Today, your property, this customer, you got to be a counselor. Ví dụ như ngày hôm nay ấy, là bạn đi bán cái bất động sản này, thì với cái khách hàng này bạn cần trở thành cái nhà tư vấn. He is a very traditional businessman that has a lot of money to buy this property. Cái anh này ấy, anh ấy là một cái người đàn ông mà cực kỳ là cổ truyền thống, và anh ấy có rất là nhiều tiền để mua. So make sure you are a counselor. Đảm bảo rằng với tôi là bạn là cái nhà tư vấn nha. Build rapport. Xây dựng lòng tin với anh ta nha. So can you imagine that we don't have counselor? Vậy thì bây giờ hãy thử tưởng tượng rằng nếu mà chúng ta không có cái nhà tư vấn, Very difficult to train you. thực sự nếu mà chúng ta không có cái sự nhận thức về 6 cái hình mẫu này ấy, thì cực kỳ là khó khăn để có thể là đào tạo và nói cho bạn hiểu được luôn. Today I just tell you, hey, be a counselor, please. Và nhưng mà nếu mà chúng ta biết rồi thì tôi chỉ cần nói với bạn rằng là ngày hôm nay trở thành cái nhà tư vấn nha. So the answer is that yes, the whole 6 profile is meant to make it easy for you to understand what selling is about. Và câu trả lời là có, rằng là 6 cái hình mẫu ấy nó sẽ giúp cho các bạn hiểu là bán hàng một cách dễ dàng hơn. Because remember, in a sales process, you have got to generate leads, you got to qualify leads, you got to pre-approach, you got to make approach, you got to rouse interest, you got to close sales. There are so many points. Và bởi vì tại sao? Bởi vì ở trong cái quy trình bán hàng chúng ta có 12 bước, chúng ta phải tạo khách hàng tiềm năng, phân loại khách hàng tiềm năng, tiếp cận, chiến thắng và phải chốt được sale. Do you know that at every point of engaging customers, và các bạn có biết rằng mỗi cái điểm mà chúng ta gắn kết với khách hàng á, we need to use different strategy. thì chúng ta cần phải sử dụng một cái chiến lược khác nhau. For example, I can present like an architect, Ví dụ như tôi có thể thuyết trình như là một cái người kiến trúc sư, but I got to close like a hunter. nhưng mà tôi phải chốt như một cái người thợ săn. A lot of counselor, after present, they continue to be a counselor. Và rất là nhiều người ta là cái nhà tư vấn ấy, thì sau khi mà thuyết trình xong người ta cứ tiếp tục là tư vấn thôi, tức là cái nhà tư vấn, cannot close sales. thì người ta không thể chốt được. But today I tell you, nhưng mà ngày nay tôi nói cho bạn một okay, điều. you find you present like a counselor, okay, you know. Và thực sự ấy, bạn sẽ thuyết trình như là một cái nhà tư vấn và bạn quan tâm đến khách hàng cực kỳ là nhiều. But you must close as a painter. Nhưng mà bạn phải chốt như là một cái người họa sĩ cho tôi. So what happened? Vậy thì khi mà bạn nhận được cái thông điệp đó từ tôi thì điều gì xảy ra? You become clearer. Rằng là bạn sẽ rõ ràng hơn ở trong cái tư duy của các bạn. So during presentation, you make sure I close like a hunter, tell story and close sales. Và khi mà chúng ta nhớ cái điều đó, chúng ta cứ nhớ trong đầu rằng ok, sau khi mà tư vấn dưới cái tư cách là họa sĩ, tư vấn dưới cái tư cách là nhà tư vấn xong thì chốt sale là phải biến thành cái người họa sĩ để kể câu chuyện. Make sure that at closing, là làm sao để đảm bảo được là tôi phải chốt. You tell him the story, thì bạn phải là đưa cho họ một cái câu chuyện. Can you imagine your children is sleeping in this beautiful bedroom? Này, bây giờ bạn mà mua cái bất động sản này, hãy tưởng tượng xem là đứa con của bạn ngủ ở trong cái phòng ngủ tuyệt vời đẹp đẽ này. Imagine your wife go to the balcony and see the sea.
Và hãy đảm bảo rằng là ví dụ như là hãy thử tưởng tượng rằng vợ của bạn đi ra ngoài ban công và nhìn thấy cái biển ở đó. How do you think they will feel? Và bạn nghĩ rằng là họ sẽ cảm thấy như thế nào? You see, you're trying to close the sales as a painter, Thì right? đấy, bây giờ bạn đang cố gắng để chốt được sale như là một cái người họa sĩ á. That is the reason why you got 6 different way of selling. Đấy là lý do tại sao mà chúng ta có 6 cái cách khác nhau của bán I hàng. have make it so easy for all of us to communicate. Tôi đã làm nó cực kỳ là dễ dàng cho chúng ta để có thể giao tiếp được tốt hơn. So this is what we call ABC language. Thì đấy chính là cái ngôn ngữ mà tôi nói là ABC. I say, Hunter, you know what to do. ABC là nhận thức trước khi thay đổi. Khi mà tôi nói rằng là thợ săn là cái gì là bạn cũng biết là bạn phải làm gì You rồi. better present like an actor. Và tôi nói rằng ngày hôm nay thuyết trình như là một cái người diễn viên nha. Yes, the answer is yes, you must know. Thì câu trả lời của tôi là có, bạn nên bạn cần phải biết. Thank you. Thank you thầy Kenbay rất là nhiều. Và hồi nãy có anh chị comment ở trên dòng comment của mình đó là kỹ năng lãnh đạo của từng hình mẫu là như thế nào. Thì trong tuần tới thì chúng ta sẽ được các anh chị em leader sẽ chia sẻ cho các anh chị em vào buổi trưa ha, về cái cách mà chúng ta nhận biết về 6 hình mẫu là như thế nào, điểm mạnh điểm yếu của 6 hình mẫu, cái khả năng lãnh đạo 7 kỹ năng mềm của 6 hình mẫu là như thế nào vào buổi trưa của chúng ta trong tuần tới, được không ạ? Và tiếp theo mình sẽ dành cái câu hỏi dành cho những anh chị em mới anh chị ha. Mình ưu tiên cho những anh chị em mới một tí xíu. Mời chị Lương Cẩm Nhung ạ. Mời bạn Lương Cẩm Nhung, mình mở mic ra. Alo ạ. Rồi, ok, mời em. Vâng ạ. Chào thầy và chào tất cả mọi người. Em muốn có một câu hỏi cho thầy, đấy là tức là khi thầy đưa ra cái 7 cái hình tượng 7 cái kỹ năng mềm này ạ, thì là mình biết 7 cái kỹ năng mềm này rồi, và mình biết được là mình yếu. Giả sử như bản thân em thì em yếu cái kỹ năng như là ra quyết định và tức là tư duy phản biện với cả là ra quyết định ạ, thì mình cần phải thay đổi nó thì làm thế nào để nó tốt lên được ạ? Rồi, ok, em hỏi cái kỹ năng của em luôn nha, cụ thể vô kỹ năng làm thế nào để giỏi hơn, để mình phát huy được và khắc phục được cái kỹ năng phản biện ra quyết định của mình, đúng không? Vâng ạ. Rồi, làm sao để giúp cho bạn tốt hơn trong cái kỹ năng ra quyết định phản biện của mình. Rồi, ok, em mời thầy Kenbay ạ. Hello. Yeah, you know that you're right that I feel that I got a feeling that people that mix around here in the context of your country culture, problem solving skills, in my opinion, is very, very low. Và thực sự ấy, là đối với cái kinh nghiệm của tôi khi mà ở trong cái đất nước ở đây, và bên cạnh đó thì ở trong những cái người mà tôi biết ở xung quanh tôi ấy, thì thực sự là tôi cũng thấy rằng là cái kỹ năng giải quyết vấn đề nó không được cao. And this is a very critical skills for you, for us. Đây chính là một trong những cái kỹ năng cực kỳ cần thiết cho chúng ta. Like I say, how people like me, when I work with people in the local. Ví dụ như những cái người như tôi, khi mà tôi làm việc với những cái người ở địa phương. You know, one of the things looking out for if I want to develop leaders. Một trong những cái thứ mà tôi sẽ tìm kiếm nếu mà tôi muốn phát triển những cái người leader. It's actually their critical thinking skill. Đó chính là cái kỹ năng tư duy phản biện. Because as a foreigner, I mean the culture of Vietnam, I don't know a lot of things. Bởi vì rằng là với cái tư cách là một cái người nước ngoài, tôi không có biết nhiều thứ ở Việt Nam. I need to work with people that are very good at problem solving, no? Và tôi phải làm việc với những người mà người ta cực kỳ là giỏi ở cái kỹ năng là giải quyết vấn đề á. Alright, so yes, critical thinking and problem solving, decision making usually come together. Và đúng là như thế, ba cái kỹ năng tư duy phản biện, giải quyết vấn đề và ra quyết định ấy thường nó sẽ đi với nhau. So there will be a session that I talk about the whole process. Và sẽ có một cái buổi mà tôi sẽ nói về cả một cái quá trình. I think it's tomorrow. Và hình như là tôi nghĩ rằng là ngày mai á. I will be speaking about the step by step to what we call critical thinking, problem solving and decision making. Tôi sẽ đưa ra cho các bạn một cái quy trình để từ đó các bạn tư duy phản biện, giải quyết vấn đề và đưa ra quyết định. So I will not answer to your question now. Vậy thì bây giờ tôi xin phép là không có trả lời thẳng cái câu trả lời, không có trả lời thẳng câu hỏi. Tomorrow when we go through it, you can repeat, you can ask me the question if you are not clear. Ngày mai nếu mà chúng ta học về cái điều đó, nếu mà bạn còn chưa rõ ràng thì có thể nhắc lại và hỏi tôi một lần nữa. Okay?
Ok không ạ? Thank you. Vâng ạ. Và ngày mốt ha, ngày thứ 9 chúng ta sẽ được thầy chia sẻ về tư duy phản biện, nguyên một cái chuyên đề vào buổi sáng luôn ạ. Vâng ạ. Ngày thứ 9. Rồi mời chú Thái Vũ, chú Thái Vũ về ạ. Rồi, cảm ơn Linh. Dạ, chú bật mic lại đi chú Hề ơi, chú bật mic lại đi. Được Rồi. chưa? Rồi. Tức là khi mà cái thế giới nó thay đổi rất là nhanh, đúng không ạ? Thì trong lúc đó cái đội ngũ nhân sự của doanh nghiệp á, là chưa kịp thay đổi cái tư duy, mà thậm chí có những người do cái thói quen người ta rất là ngại cái chuyện thay đổi. Vậy thì có một số những cái người bạn của tôi như ở Satra rồi thì ở Vietsan á, thì người ta rất là khó giải quyết cái vấn đề đó, mặc dù người ta là người đứng đầu của cái đơn vị đấy, nhưng mà cuối cùng là người ta không biết xử lý như thế nào cả, thì người ta cho hết cả cái đội ngũ nhân sự đó đi học. Nhưng mà cái thời gian đi học phải mất 1 năm 2 năm. Đấy, vậy thì ở trong công ty á, là tại cái thời điểm đó nó vẫn xung đột về mặt quan điểm, về lãnh đạo thì muốn thay đổi. Ví dụ như là tôi nói ví dụ như là ở cái thời điểm này đi, là công ty đang rất nhiều công ty đang chuyển sang cái phần là chuyển đổi số chẳng hạn, ví dụ như vậy. Nhưng mà khi mà chuyển đổi như vậy thì một số các cái nhân sự ở trong công ty thì nó gặp rất nhiều khó khăn về cái việc là cái thói quen làm việc. Vậy thì nó sẽ đưa ra rất là nhiều trường phái, thậm chí là có những cái trường phái là ở trong doanh nghiệp đối đầu với lại cả cái lãnh đạo này, đối đầu với đội nhóm này, đối đầu với những cái leader. Vậy thì đối với ông Kenbay thì ông giải quyết như thế nào về vấn đề này cho tốt? Cái ý thứ hai mà tôi muốn hỏi ở đây á, là cái từ code và huấn luyện. Thì tôi biết rằng là trong code thì có huấn luyện và trong huấn luyện có code, nhưng mà về bản chất á, là hai cái này nó khác nhau. Vậy thì rất muốn ông Kenbay làm rõ cái vấn đề này cho cái đội ngũ mà chúng ta đang học ở đây, chúng ta rõ hơn cái vấn đề này để chúng ta làm nhiệm vụ. Xin hết ạ. Dạ rồi, chú Hề hỏi là bây giờ mà khi mà mình cái xu thế xã hội của mình á, thì bây giờ mình cần phải thay đổi, nhưng mà khi thay đổi thì nhân viên ở trong công ty sẽ có một số thành phần là họ họ nắm bắt, họ theo nó không có kịp á, thì cái cách giải quyết của mình như thế nào, đúng không chú Hoàng? Tức là nó sẽ có rất nhiều trường phái ở trong cái việc thay đổi, tức là có người đồng tình thay đổi ngay, có người thì chờ theo là mọi người thay đổi như thế nào mình sẽ theo, nhưng mà có một số á, là người ta sẽ đối kháng, đối nghịch lại cái chuyện đó, tại vì bắt người ta phải thay đổi cả một cái thói quen là người ta thậm chí có người là mấy chục năm rồi người ta thay đổi là rất là khó khăn. Đấy, vậy thì trong cái quản trị, trong cái năng lực về quản trị thì ông sẽ giải quyết cái vấn đề này như nào? Dạ rồi, ok, là cái cách quản trị của thầy nếu gặp như trường hợp như vậy. Dạ Đúng rồi. Câu hỏi thứ nhất. Dạ. Rồi anh nắm được anh. Rồi mời thầy ạ. Hello. First thing first is that there are 3 kinds of people, right? Và đầu tiên ấy, đó chính là có 3 cái kiểu người. They make things happen. Một cái kiểu người đầu tiên là cái kiểu người mà sẽ làm mọi thứ diễn ra. Some people watch. Và một số người là những cái người sẽ quan sát. Some people just don't care. Và một số người ta không quan tâm. So first thing first is that I really think that still, no matter how, there is still a lot of people that will just wait and see, and they also don't want to change. Và cho bất cứ cái trường hợp nào đi chăng nữa thì tôi cũng tin rằng luôn luôn có những cái người mà người ta chỉ có nhìn, người ta quan sát vào tôi và người ta không muốn thay đổi. So I feel that we need to accept that this is the reality. Nhưng mà chúng ta cần phải chấp nhận rằng đấy là một cái thực tế. Yeah, agree. Các bạn có đồng ý rằng nó là một cái thực tế hay là không? Yeah. So okay, let's focus on people that are maybe wanting to know more and want to change. Vậy thì bây giờ ví dụ như thử tập trung vào những cái người mà người ta muốn biết nhiều hơn và người ta muốn thay đổi. Yeah. So you see that nowadays millennial, that means the younger generations. Vậy thì ngày nay ấy, cái thế hệ trẻ, right? The way they look at things are very different from the senior generations. Và cái cách mà người ta nhìn mọi thứ cực kỳ là khác biệt so với những cái người mà trưởng thành hơn. I talk to and engage a lot of young undergrads in Vietnam. Tôi đã từng nói chuyện với rất là nhiều người mà người ta còn chưa cả tốt nghiệp, nhiều cái sinh viên chưa tốt nghiệp ở Việt Nam á. I really think that Vietnamese young people
wants to change. Và tôi thật sự là nghĩ rằng là những cái người trẻ Việt Nam hay là những cái người muốn thay đổi. The problem is that they don't have good leaderships. Và cái vấn đề đó chính là người ta không có một cái sự lãnh đạo tài tình. I hear again and again that they want to follow a good mentor, they want to follow a good leader, they wanted to change, they wanted to do well in life, but they don't have the leaderships. Và người ta nói rằng là người ta muốn một cái người mentor tốt, người ta muốn một cái người dẫn dắt tốt, và người ta nói như thế nhưng mà người ta không tìm kiếm được một cái leadership, một cái kỹ năng lãnh đạo. And to me that is the reason why I feel that the young people in Vietnam is very potential. Và những cái người trẻ ở Việt Nam ấy cực kỳ là tiềm năng. It's the importance of leaderships in over here. Và nó chính là cái tầm quan trọng của kỹ năng lãnh đạo ở đây. Now, let's talk about the older generation like us. Thì bây giờ hãy thử nói về những cái người mà già hơn như là chúng ta. I tell you that people here are quite ego, Thực sự quite traditional, not ego. Everybody is ego, but traditional. tôi phải nói một điều rằng là mọi người ở đây ấy, thì tất nhiên là ai cũng có cái tôi thôi, nhưng mà mọi người ở trong cái độ tuổi lớn hơn ở Việt Nam thì mọi người sẽ thường rất là cổ truyền thống. It's very difficult for them to change. Nó rất là khó cho họ để có thể là đào tạo. Because when ego comes in, bởi vì rằng là khi mà cái tôi nó đến ấy, they challenge change. thì những cái thử thách nó thay đổi. That's the problem. Thì đấy chính là cái vấn đề. Alright, you tell them to change, they tell you why must I change? Ví dụ bạn nói rằng là thay đổi đi thì người ta lại nói rằng tại sao tôi cần phải thay đổi? So that's an ego thing, Thì đấy chính là cái mà để làm cái tôi á. So if let's go back to, that's why you started with change. Đấy là lý do tại sao mà chúng ta cần phải bắt đầu với cái sự thay đổi. I think that one of the why startup education, what we are doing is quite interesting. Vậy thì một trong những cái lý do tại sao startup education, tại sao những cái mà chúng ta đang làm ấy nó khá là thú vị. We focus a lot on a lot of what we call commitments to an environment. Và bởi vì chúng ta tập trung rất là nhiều về cái sự cam kết và cái môi trường. A commitment to a system. Đó chính là cái sự cam kết với cái hệ thống. Helps focus on Rome. Cái chương trình F ấy nó tập trung vào Rome. 21 day focus on very much based on the 21 day system. Và cái ngày 21 ấy, cái 21 ngày của chúng ta ấy, thì nó tập trung vào cái kinh doanh, tập trung vào những cái hệ thống 21 ngày. Soon a few of you will go into the 10 day. Và bởi vì là sớm thôi, rất là nhiều trong số các bạn sẽ đi vào cái chương trình 10 ngày. So in my opinion is that one of the way to help a person to change is to be involved in this sort of program. Và một trong những cái quan điểm của tôi rằng là để mà khiến cho người ta thay đổi thì có thể đưa người ta tham dự vào một trong số những cái chương trình như thế này. If you ask your kids to change, ví dụ như khi mà bạn hỏi những cái đứa con của mình để thay đổi á, they don't listen. Nó không nghe đâu. If somebody maybe Kenbay from Singapore, hey God, listen. I may say the same thing but they change. Nhưng mà tôi phải nói với bạn một điều rằng ấy, ví dụ như là bạn nói một điều, đứa con của bạn nó không nghe, nhưng mà ví dụ như là nó nghe từ tôi đi, nghe từ một người gọi là Kenbay đến từ Singapore thì có thể là nói một cái điều giống nhau nhưng mà nó thay đổi đấy. So what I'm saying to you is that actually helping people to change habit is a very different thing. Và thực sự ấy là cái thói quen nó là một cái cực kỳ là khó. We are talking about the awareness before change. Chúng ta đang nói về cái thứ là nhận thức trước khi thay đổi. I think the one thing that, in my opinion, is that it's very difficult for older generations to tell the younger people to change. Và nó cực kỳ là khó bởi vì chúng ta là những cái người mà già và chúng ta nói những cái người trẻ thay đổi á. It's very difficult for the younger generation to tell the older generation to change. Nó cũng cực kỳ là khó khi mà những cái người trẻ nói những cái người già là phải thay đổi. Only way is to use third party strategy. Và có một cái cách đó chính là sử dụng cái chiến lược là bên thứ ba. Use influencer strategy. Sử dụng cái chiến lược người có sức ảnh hưởng. That is the reason why the program that we are running today, if we can get more people into the system, your people understand what is the sixth profile. Thì ví dụ như những cái chương trình của chúng ta có nhiều người vô hệ thống hơn. Ví dụ như những cái người làm việc ở công ty bạn hiểu về 6 hình mẫu là gì. Then it's easy to change. Vậy thì nó dễ dàng hơn để có thể thay đổi. And that's, in my opinion, how we can slowly use the ecosystem, create discipline so that they can change their habit for success. Vậy thì có như thế chúng ta mới có thể sử dụng cái hệ sinh thái để có thể rằng là thay đổi cái thói quen của chúng ta để thay đổi.
Coach is a person. Và coach là huấn luyện viên á. Coaching is a skill. Và cái coaching nó là cái huấn luyện. Coaching is a system. Và coaching ở đây nó là cái coaching nó là một cái hệ thống, nó là một cái kỹ năng, và coaching nó là hệ thống. So what I'm always talking about in coaching, meaning that helping people to get result, I always keep on going back to a system. Và khi mà tôi nói về huấn luyện ấy, là coaching ấy, là tôi luôn hướng tới mọi người để đạt được cái kết quả rằng là tập trung vào cái hệ thống. A lot of people want to become a coach. Rất là nhiều người muốn trở thành cái người huấn luyện. They learn many different kind of coaching method. Người ta học rất là nhiều cái cách khác nhau ở trong những cái kỹ năng về coaching, về trong những cái phương pháp coaching. But I think what I'm sharing with you, the system of mind, is an application. Nhưng mà tôi tin rằng những cái gì mà tôi chia sẻ cho các bạn ấy là cái sự ứng dụng. It's a step by step that focus on internal and external motivation. Và nó chính là từng bước một để có thể tập trung vào cái bên trong và động lực bên ngoài. Yeah, so that's what I'm talking about, system. A coach need a system to coach. Và có nghĩa rằng là cái người coach, cái người huấn luyện ở đây, người ta cần cái hệ thống để có thể huấn luyện. Yeah, I hope I answered your question. Và em xin giải thích cái chỗ này một xíu, là coach ấy, với cả huấn luyện ấy, dịch tiếng Anh tiếng Việt ra nó là một từ ấy ạ. Không, nhưng về bản chất là khác nhau đấy. Có thể là mình không sát, nhưng mà nó là bản chất là khác nhau. Tại vì anh đã được nghe cái phân tích về cái này rồi. Dạ rồi, ok. Cái này là nói về cái mà cách mình sử dụng cái ngôn từ á, bởi vì khi mà cái từ tiếng Anh nó dịch ra từ tiếng Việt thì nó sẽ có nhiều cái ý nghĩa khác nhau, và khi mà mình dùng thì nó sẽ như thế nào á anh Hè ha, tùy người. Ví dụ coaching về doanh nghiệp nó khác, coaching về tâm lý, coaching về ấy, thì mỗi người họ sẽ nhìn ra một cái sẽ định nghĩa một cái khía cạnh khác nhau về cái từ tiếng Anh dịch ra tiếng Việt đó, nó có nhiều nghĩa. Thì theo cái mọi người sẽ nghĩ vậy. Còn đối với thầy, khi mà cái coaching này nó là huấn luyện, đối với kinh doanh nó là huấn luyện và nó dựa trên một cái hệ thống, đúng không ạ? Rồi mời một câu hỏi cuối của Thanh đi ạ. Em cảm ơn anh Linh. Hello Kenbay, I love you. Dạ, hôm qua Bằng mic lại Thanh ơi. dạ, nghe được không ạ? Rồi, ok. Dạ, em cảm ơn anh. Em cảm ơn thầy Kenbay, I love you. Thầy giảng rất là tuyệt vời ạ. Thứ nhất là em nghe hôm nay á, là không có bỏ sót câu nào luôn, bởi vì là trong những cái ngày qua ấy, học đến cái lớp của thầy ấy là nó thúc đẩy cái động lực của em mỗi ngày và hành động ấy. Trong cái quá trình đấy thì em được chiêm nghiệm cái bản thân mình rất lớn. Xin ít phút chia sẻ. Còn em có một cái câu hỏi là trong cái vấn đề thao túng ấy, theo như cái góc độ của em hiểu, hôm nay thầy nói hai từ này, còn hôm qua thì em lại không nghe được đến hai từ này, nên là em cũng chưa hiểu lắm. Tuy nhiên thì em ghi chép lại, và theo như cái cách mà em hiểu được là thao túng tức là bán hàng theo kiểu giao dịch, kiểu ba cái kiểu đầu tiên của người thợ săn, họa sĩ và diễn viên để đạt được tập trung và đạt được kết quả. Tuy nhiên nhưng tại sao lại gọi nó là thao túng ạ? Rồi hồi nãy thì thầy có giải thích cái này rồi, anh cũng giải thích lại một bán hàng thao túng là gì rồi Thanh. Từ thao túng ở trong cái bài tập của mình á, thì bởi vì là dịch thì nó không có được sát nghĩa chỗ từ thao túng, thì có thể là cái tiếp theo của mình á, nó sẽ sử dụng lại là như từ kiểm soát. Thì anh đang là góp ý với một thầy như vậy. Có nghĩa là em cũng có ghi là tức là bán hàng để em giải thích được cái nghĩa hai từ thao túng thôi, tức là mình có thể kiểm soát được đầu ra, đúng không ạ? Bây giờ này mình không có giải thích hai từ nghĩa thao túng và kiểm soát, được không? Cái từ thao túng là dịch nó chưa được sát nghĩa lắm với cái ý nghĩa mà thầy muốn truyền tải, được không? Thì mình dịch ra cái từ đó, bây giờ mình hiểu nó giống như là một cái kiểm soát cái cuộc bán hàng của mình, kiểm soát cuộc giao dịch giao tiếp của mình để chốt sale á. Rồi ạ. Hiểu không? Hồi nãy giải thích cái này rồi mà, 2 lần rồi mà. Thầy giải thích rồi xong anh đừng nói lại chỗ này để cho mọi người khỏi bị hiểu lầm về cái từ thao túng á. Cái ngôn ngữ tiếng Việt của mình nó hơi bị khác. Rồi bây giờ thầy sẽ nói lại ha, thầy sẽ nói lại phần này. Dạ mời teacher Kenbay ạ. Yeah, you know that I am
I'm very critical overselling. Và thực sự ấy, tôi là một cái người mà tôi bán quá, tôi cực kỳ là tập trung vào bán quá. You must understand that there's different model Và of sales. hãy nhớ rằng chúng ta có 6 cái hình mẫu của bán hàng. We talk about relationship. Chúng ta nói về những cái mối quan hệ á. So in short, the consultative selling focus on customers. Và ở trong nói một cách ngắn thôi là những cái người mà hình mẫu, cái người bán hàng theo phương pháp tư vấn ấy là người ta tập trung vào khách hàng. That will be counselor, architects, and farmer. Đó chính là những cái người nhà tư vấn, kiến trúc sư và nông dân. These three model focus on customers. Và ba cái kiểu này ấy, người ta tập trung vào khách hàng. Their interest is everything about the customers. Và cái sự hứng thú của người ta hãy tập trung vào khách hàng. Let's discuss the first three model. Và hãy cùng là thảo luận với nhau về ba cái hình mẫu đầu tiên. Hunter, painter, actor. Đó chính là cái người thợ săn, họa sĩ và diễn viên. They're only interested in themselves. Người ta chỉ có hứng thú vào bản thân người ta thôi. Nothing wrong, huh? Không có gì sai cả. I'm just being very direct. Tôi chỉ là cực kỳ là thẳng thắn thôi. Because the three model focus on result, ma. Bởi vì ba cái hình mẫu đấy người ta tập trung vào kết quả mà. Whatever I do, I get result. Tất cả cái gì mà tôi làm ấy thì tôi đều phải đạt được cái kết quả. So the reality is this. Và nhưng mà cái thực tế nó là như thế này. Why do we learn the painter, hunter, and actor skill? Vậy thì là tại sao chúng ta lại học theo cái kiểu là thợ săn, họa sĩ và diễn viên? Is to control the interviews, control the process. Đó chính là cái cách mà chúng ta có thể là kiểm soát được cái sự kiểm soát được cái cuộc gặp mặt, kiểm soát được cả mọi thứ, cái quá trình. Direct the buyer towards a certain directions. Chúng ta phải làm như thế nào để chúng ta phải hướng cái người mua, người ta hướng tới một cái đích đến mà chúng ta muốn. We use NLP strategy. Chúng ta sử dụng những cái chiến lược NLP á. To control the neuro-linguistic, the way people think, people feel, and people think towards a certain direction. Để có thể chúng ta có thể kiểm soát được cái cách mà mọi người nghĩ theo một cái hướng mà chúng ta muốn. The thing is that this method is manipulative. Và thực sự ấy, khi mà nói về cái thì cái từ chính xác nhất đó chính là cái từ thao túng. It's a very straightforward way to talk about transactional sales model. Nó thực sự là một cái cách để nói về những cái hình mẫu giao dịch, hình mẫu bán hàng kiểu giao dịch. That is the reason why people don't like sales people, right? Đấy là lý do tại sao mà một số những cái người ta không thích những cái người bán hàng kiểu như thế. So please don't look at it from a negative sense. Vậy thì xin hãy đừng nhìn vào nó theo một cái cách tiếp cận một cách tiêu cực. Look at manipulative as control. Và hãy nhìn cái từ thao túng ấy theo một cái cách là kiểm soát. Directing buyer towards an objective or result. Có nghĩa rằng là mình hướng cái người mua đến một cái kết quả mà mình mong muốn. So that's the reason why we are learning about skill. Đấy là lý do tại sao mà chúng ta học về cái kỹ năng. That's the reason why many of you are learning about NLP skill. Đấy là lý do tại sao tất cả chúng ta học về những cái kỹ năng NLP. You know that NLP can hypnotize people. Và cái NLP là có thể rằng là I can talk until you sleep. Có nghĩa rằng là cái NLP là nó có thể giống như kiểu nó thôi miên người khác. Tôi có thể nói đến cái khi nào mà bạn có thể ngủ được luôn. What is this? Vậy thì cái điều đó nghĩa là manipulative, right? Đó chính là thao túng á. So I think I'm just using a words that are very direct to the point. Và tôi chỉ sử dụng một cái từ mà nó gọi là nó đơn giản nhất và nó thẳng thắn nhất đối với cái vấn đề. So that's why when we all have the transactional skill. Vậy thì khi mà chúng ta mà có được những cái kỹ năng về bán hàng kiểu What makes a difference is our value system. Và cái gì mà làm những cái điều khác biệt đó chính là cái hệ thống. I can learn manipulatives. I can learn NLP to control you. Tôi có thể là học NLP để có thể rằng là kiểm soát các bạn. I can use selling skills to close big sales. Và tôi có thể là sử dụng những cái kỹ năng bán hàng để bán một cái món hàng lớn. Even you cannot afford to buy, I will make you buy. Kể cả là bạn không có đủ tiền để mua thì tôi cũng vẫn làm cho bạn mua. So you see, it's manipulative, ma? Và các bạn thấy đấy là thao túng mà. So what I'm trying to tell you, look at it in the right values. Vậy thì những cái gì mà tôi cố gắng nói cho các bạn ấy đó chính là nhìn với cái đó theo một cái giá trị đúng. In the transactional model, the value of the sales seller
is very important. Và đối với cái người mà bán hàng theo kiểu giao dịch ấy, thì người ta phải quan trọng vào cái hệ thống giá trị của người ta ấy. You can learn selling skill to do something wrong. Bạn có thể là học những cái kỹ năng đấy để làm những cái thứ sai trái. You can do it in a professional way. Hoặc là bạn có thể làm nó theo một cái cách chuyên nghiệp. It is up to the seller, Thì đấy là nó phụ thuộc vào cái người bán. The skill that we learn is manipulative. Và cái kỹ năng mà chúng ta học ấy là cái kỹ năng để có thể kiểm soát thao túng. That is the reality. Thì đấy chính là cái thực tế. Got it? Thank you thầy Kenbay rất là nhiều. Và cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều, và cũng cảm ơn Ánh rất là nhiều, và cảm ơn các anh chị em đã có mặt cho tới thời điểm bây giờ nữa mà. Mình rất muốn là theo đúng deadline để mình kết thúc chương trình, nhưng mà bởi vì có rất nhiều anh chị em mình muốn đặt ra những cái câu hỏi cho thầy và mình muốn được thầy giải đáp trực tiếp, cho nên là có thể cái thời gian của chúng ta nó sẽ bị kéo dài hơn một tí xíu. Còn với những anh chị em nào mà mình bận công việc thì mình có thể là mình di chuyển ha, mình có thể mình di chuyển mình đi làm. Và sau khóa học này nha, sau khóa học này các anh chị sẽ được cung cấp, sau 21 ngày mình học mình sẽ được cung cấp một cái tài khoản, một cái bộ video của mình, bộ video trong 21 ngày này của mình. Và mình sẽ được cắt ra những cái phần thầy dạy và những cái phần mà giải đáp như vậy để anh chị có thể tiện để mình theo dõi. Vì thế cho nên những anh chị em nào mà mình bận công việc quá thì mình cũng có thể mình di chuyển, mình đi làm, và sau đó là sau khóa học mình có thể xem lại những cái video giải đáp này của thầy, những cái video chia sẻ này, hỏi đáp trực tiếp này của thầy, được không ạ? Chứ mình cũng không có tiếc gì lắm, được không ạ? Bởi vì rất nhiều anh chị cũng có phản hồi rằng là mình cảm thấy tiếc, nhưng mà thực sự ra cũng rất nhiều anh chị em khác mình cũng mong muốn được giải đáp những cái thắc mắc, những cái vấn đề của mình. Bởi vì nếu như không được giải đáp thì cái khúc mắc đó nó cứ nằm đó và các anh chị em sẽ không giải quyết được cái công việc của mình. Cho nên chúng ta sẽ linh hoạt với nhau, chúng ta sẽ thông cảm với nhau một tí xíu trong cái sự linh hoạt về thời gian giờ giấc này ha. Và cảm ơn tất cả các anh chị em rất nhiều. Và sau khóa học thì chúng ta sẽ được cung cấp một cái địa chỉ để có thể xem lại những cái video của mình, đúng không ạ? Xem lại những video dạy của thầy trong 2 khóa vừa qua. Xin cảm ơn tất cả các anh chị em rất là nhiều. Và thank you teacher Kenbay, và anh chị em mình hãy bật mic lên để mình chào nhau đi ạ. Chúc các anh chị một ngày mới vui vẻ ạ. Thanks so much Kenbay. Thank you everyone, and have a good day. I'll see you tomorrow. Cảm ơn thầy. Thank you Linh. Chúc em hay. Vậy, này chết đi, tụi bay nghĩ cái kỹ trường được cho đánh ra.